Hôm nay, sách tóm tắt xin được gửi đến khán thính giả cuốn sách Bí mật.com, tác giả Richard Branson, nhóm dịch Cơn bão triệu phú, nhà xuất bản tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh, tháng 9 năm 2016. Sách có 262 trang. Trước hết, nếu bạn đang kỳ vọng Bí mật.com sẽ mang đến cho bạn những công cụ mới mẻ, hấp dẫn, nhanh chóng, dễ dùng hay những mẹo quảng cáo khéo léo, những chiêu trò có thể giúp bạn kiếm tiền ngay hôm nay, nhưng đòi hỏi bạn phải liên tục tìm ra những mánh lới khác. Đây không hẳn là điều bạn đang tìm kiếm. Nhưng nếu bạn đang muốn xây dựng một công ty online bền vững, đây đích thị là cuốn sách dành cho bạn. Nó sẽ mang đến cho bạn một sự hiểu biết sâu sắc và một sự thấu suốt về cấu trúc và khoa học marketing hiệu quả để áp dụng chúng trên thế giới truyền thông online. Cuốn sách sẽ giúp bạn biết cách làm thế nào để cấu trúc lại sản phẩm và dịch vụ của công ty mình sao cho số tiền kiếm được nhiều gấp 2 đến 3 lần từ lượng truy cập bạn đang có. Khi bạn làm theo các bước được hướng dẫn, mọi thứ sẽ bắt đầu vào guồng xoay của nó và bạn có thể đầu tư nhiều hơn để kiếm được nhiều khách hàng mới hơn. Tôi sẽ chia sẻ với bạn một phần nội dung mang tính chiến lược cũng như trải nghiệm của bản thân tôi trong quá trình áp dụng những kiến thức này để bạn có thể sử dụng ngay cho công việc kinh doanh online của mình và thu thêm nhiều lợi nhuận. Phần 1. Thang và phễu. Bí mật thứ nhất, công thức bí mật. Mới vài năm trước, tôi chính thức khởi nghiệp và mở công ty riêng. Tuy còn mắc nhiều sai lầm, tôi đã học được vài mánh lới và bắt đầu thành công. Công ty tôi đã có lợi nhuận. Lúc ấy, chúng tôi đang đáp ứng được nhu cầu của khách hàng và tạo nên sự khác biệt. Nhưng không hiểu sao, tôi lại cảm thấy khổ sở. Vài tuần sau đó, tôi đứng trước một tấm bảng trắng to và cố hình dung xem vì sao tôi lại rơi vào cảm giác này. Có gì đó không ổn với việc kinh doanh của tôi và tôi muốn tìm hiểu đó là gì. Sau nhiều giờ đồng hồ, tôi viết được ra 2 điều. Ai? Kết quả? Tôi tự hỏi mình, ai là người tôi thật sự muốn làm việc cùng? Cho đến lúc đó, công ty tôi luôn tìm cách bán hàng cho bất cứ ai có thể tìm được. Ý tưởng này thoạt đầu nghe có vẻ khôn ngoan, nhưng nó làm tôi mệt mỏi, nản chí và trống rỗng. Sau khi đã có ý tưởng hay về ai mà tôi ao ước được làm việc cùng nếu được lựa chọn, tôi bắt đầu nghĩ về kết quả tôi muốn mang lại cho họ. Tôi tự hỏi, bằng cách nào tôi có thể phục vụ khách hàng ở mức cao nhất? Tôi nhận ra điều khách hàng cần không phải là một sản phẩm hay dịch vụ, mà là một kết quả giúp thay đổi cuộc đời họ. Tôi muốn hướng dẫn họ cách đạt được kết quả đó. Vài phút sau, tôi viết thêm 2 từ nữa lên bảng. Ở đâu? Môi. Những đối tượng tôi muốn nhắm đến đang ở đâu? Làm sao tôi tìm được họ trên mạng? Tôi có thể tạo ra loại mồi nào để thu hút khách hàng mơ ước và khước từ những người khác? Những câu hỏi này sau đó đã trở thành dàn ý cho công thức bí mật. Công thức bí mật bao gồm 4 câu hỏi đơn giản. Đây cũng là 4 câu hỏi tôi đặt ra cho tất cả những ai thuê tôi tư vấn. Câu hỏi thứ nhất, ai là khách hàng mơ ước của bạn? Câu hỏi đầu tiên bạn phải hỏi chính mình là tôi thật sự muốn làm việc với ai? Đa số chúng ta bắt đầu với một ý tưởng sản phẩm nhưng lại không bao giờ tự hỏi xem chúng ta muốn ai là khách hàng, nhà cung cấp và cộng sự, trong khi họ là những người ta tiếp xúc mỗi ngày. Có lẽ bạn dành thời gian với họ còn nhiều hơn với người thân và bạn bè. Nếu bạn mới khởi sự kinh doanh, điều này có vẻ không quan trọng, nhưng tôi dám chắc rằng nếu không chủ tâm lựa chọn khách hàng mơ ước cho mình, sẽ có ngày bạn thức dậy trong hoàn cảnh giống tôi, phải làm việc với những người phất kiệt sức của bạn, đến mức bạn ước được ai đó sa thải khỏi chính công việc kinh doanh của mình dựng nên. Đúng là tôi đã có nhiều năm phục vụ những khách hàng như vậy, và điều này khiến tôi mệt mỏi. Gia đình tôi cũng bị ảnh hưởng, và dù có kiếm được bao nhiêu tiền chăng nữa, tôi vẫn không thấy hạnh phúc. Mất nhiều năm, tôi mới chịu ngồi lại và thực sự suy nghĩ về ai. Tôi nhận ra mình đã xen nhẹ một số câu hỏi khá quan trọng. Ai là những khách hàng mơ ước của tôi? Họ như thế nào? Họ thiết tha với điều gì? Những mục tiêu, ước mơ và khát khao của họ là gì? Hãy suy nghĩ kỹ về người bạn muốn cùng làm việc, liệt kê những đặc điểm của họ rồi tìm một bức ảnh thật làm đại diện. Bạn sẽ rất ngạc nhiên vì thấy quan điểm của mình thay đổi như thế nào khi có một hình ảnh thực về khách hàng lý tưởng thay vì một hình ảnh lờ mờ, nửa vời trong đầu. Câu hỏi 2, bạn có thể tìm thấy họ ở đâu? Câu hỏi tiếp theo cho công thức bí mật là ở đâu bạn có thể tìm thấy những con người lý tưởng này? Họ đang lang thang ở đâu trên mạng? Họ có dùng Facebook không? Họ có tham gia các cộng đồng trên mạng không? Họ có đăng ký nhận vào bản tin nào qua email không? Nếu bạn không rõ ràng với câu hỏi ai, bạn sẽ gặp nhiều khó khăn khi tìm khách hàng lý tưởng của mình đang ở đâu. Vì vậy, hãy chắc chắn mình biết chính xác mình đang thu hút những người như thế nào. Sau đó, hãy viết ra một nơi mà bạn nghĩ khách hàng tiềm năng có thể xuất hiện trên mạng. Câu hỏi thứ 3, bạn sẽ sử dụng mồi nào để thu hút họ? Một khi đã biết được khách hàng mơ ước của mình đang ở đâu, chúng ta sẽ phải tạo ra mồi thích hợp để thu hút họ. Mồi có thể là một cuốn sách, CD, DVD hay một bản thu âm, bất cứ thứ gì khách hàng mơ ước của bạn đang quan tâm và mong muốn. Khi bạn đã xác định được khách hàng mơ ước muốn gì,
việc thu hút họ sẽ trở nên dễ dàng. Câu hỏi thứ tư, bạn muốn mang lại cho họ kết quả nào? Một khi bạn đã thu hút được những khách hàng mơ ước của mình nhờ vào mồi, câu hỏi cuối cùng sẽ là bạn muốn mang lại kết quả nào cho họ. Điều một doanh nghiệp nhắm đến không phải là sản phẩm hay dịch vụ, mà là kết quả bạn muốn mang lại cho khách hàng. Một khi bạn và khách hàng hiểu được quan điểm này, giá cả không còn là trở ngại nữa. Hãy tưởng tượng khách hàng sẵn sàng trả bất cứ giá nào để đạt được kết quả mong muốn. Vậy bạn sẽ làm gì để bảo đảm họ sẽ thành công? Bạn sẽ dẫn họ đến đâu? Nơi đó trông như thế nào? Hãy giữ hình ảnh đó trong tâm trí bạn. Đó chính là sự thành công lớn nhất đối với khách hàng của bạn. Đó là nơi bạn muốn dẫn họ đến và là chìa khóa của bước cuối cùng. Bí mật 2. Thang giá trị. Khi mới thành lập công ty cách đây mấy năm, vợ chồng tôi không mua bất kỳ loại bảo hiểm nào. Khoảng 4 năm hay 5 năm sau đó, tôi bắt đầu thuê nhân viên. Khi đó, tôi không nghĩ đến những lợi ích của nhân viên như hầu hết các công ty khác. Vì trước đó tôi chưa từng đi làm công ty, nên tôi không biết chắc phải đem đến cho nhân viên những lợi ích gì. Họ muốn bảo hiểm y tế và bảo hiểm nha khoa. Tôi quyết định đưa mấy thứ đó vào để tạo ra một chính sách phúc lợi. Vài ngày sau, khi chúng tôi mua bảo hiểm nha khoa, tôi nhận được một bưu thiếp để gửi tặng dịch vụ làm sạch răng. Mới gặp nhau được vài phút, vị nha sĩ đã bình luận về hàm răng vàng của tôi. Không, tôi không uống cà phê hay hút thuốc lá, răng tôi vàng ư? Đúng rồi, nhưng anh đừng lo. Nếu anh muốn, tôi có thể làm riêng cho anh một bộ làm trắng răng. Anh sẽ phải sử dụng chúng trong vài tuần, nhưng nếu anh làm đúng theo chỉ dẫn, răng của anh sẽ trắng trở lại. Sáng hôm đó, tôi bước vào phòng khám nha khoa để được làm sạch răng miễn phí. Vậy mà trong vòng chưa tới 1 giờ đồng hồ, tôi đã trả hơn $2.000 cho bộ làm trắng răng và hàm duy trì. Vị nhà sĩ đã theo đúng chiến lược, dẫn tôi đi qua một quy trình rất hiệu quả, và tôi gọi quy trình ấy là thang giá trị. Đầu tiên, ông tạo ra mồi làm sạch răng miễn phí để thu hút khách hàng mơ ước là tôi. Tiếp đó, ông cung cấp giá trị cho tôi bằng việc làm sạch răng và để ý thấy răng tôi ngả vàng, và tôi đã nhận được giá trị. Dĩ nhiên, tôi muốn nhận thêm giá trị từ ông. Sau đó, ông đã tìm ra một cách khác để cung cấp giá trị cho tôi, đó là hàm duy trì. Và một lần nữa, tôi đồng ý với lời đề nghị của ông. Khái niệm đầu tiên tôi cần giải thích với các khách hàng khi bắt đầu làm việc với họ là thang giá trị. Và bạn phải xây dựng thang giá trị trước khi tạo ra bất cứ phiếu bán hàng nào. Điều lý tưởng là chúng ta luôn muốn bán cho mọi người những sản phẩm hay dịch vụ tốt nhất của mình, đúng không? Bạn muốn phục vụ khách hàng ở mức tốt nhất. Nhưng hãy thử nghĩ xem, điều gì sẽ xảy ra nếu tôi bắt chuyện với bạn trên đường và nói: hãy đưa cho tôi $1 triệu và tôi sẽ giúp bạn phát triển công ty của mình. Bạn sẽ cười vào mặt tôi hoặc bỏ chạy vì nghĩ rằng mình gặp phải kẻ điên. Vì sao lại như vậy? Bởi vì tôi và bạn vừa mới gặp nhau và tôi chưa hề mang lại lợi ích gì cho bạn. Nhưng nếu bạn tình cờ ghé vào website của tôi và thấy tôi đang đăng thông tin tặng một cuốn sách viết về 108 kiểm tra phân tách hiệu quả nhất, và bạn chỉ cần thanh toán $9.95 tiền vận chuyển, bạn sẽ đăng ký nhận cuốn sách chứ? Bạn có thể sẽ mua một trong những khóa học tại nhà hoặc tham dự một trong những sự kiện trực tiếp của tôi. Rồi nếu bạn thấy khóa học hay sự kiện đó có giá trị, có thể sau đó bạn sẽ quyết định đăng ký chương trình học. Và nếu bạn tham gia các chương trình này và bạn thấy giá trị bạn nhận được tại đây rất ấn tượng, thì dĩ nhiên bạn sẽ còn muốn tiếp tục nhận thêm giá trị. Và đó là cách chúng tôi bán những gói dịch vụ trị giá hàng $1 triệu, bằng cách mang đến vô vàn giá trị cho khách hàng qua từng bậc trên thang giá trị. Dĩ nhiên, khách hàng sẽ muốn tiếp tục đồng hành với chúng tôi, nhận thêm giá trị và trả cho chúng tôi nhiều tiền hơn. Thang giá trị là chìa khóa giúp bạn xây dựng các phễu marketing và làm chủ được các bí mật khác mà tôi sẽ hướng dẫn bạn trong quyển sách này. Hệ thống này sẽ không đem lại hiệu quả gì nếu bạn chỉ có một thứ duy nhất để bán, như một cuốn sách hay một dịch vụ nắn khớp xương. Bạn phải xây dựng được một thang giá trị hoàn chỉnh. Đa số doanh nghiệp tôi từng tìm hiểu thường chỉ có 1 hoặc 2 phần của thang giá trị, chứ ít khi nào có đầy đủ cả 4 phần. Sau khi đã bổ sung những phần thiếu, công việc kinh doanh có thể phát triển rất mạnh. Bởi lẽ không có giới hạn cho mức độ các dịch vụ và trải nghiệm ở phần cuối của thang giá trị. Nếu bạn tiếp tục mang đến cho khách hàng càng nhiều giá trị, họ sẽ chi càng nhiều tiền để tiếp tục được bạn phục vụ. Giới hạn duy nhất ngăn cản bạn cung cấp thêm giá trị chính là trí tưởng tượng của bạn. Hãy tiếp tục suy nghĩ để tìm ra những mức dịch vụ cao hơn nữa, và bạn sẽ thu về ngày càng nhiều tiền hơn. Bạn luôn luôn có thể tìm ra thứ gì đó khác để chào bán thêm. Nếu tôi không có thang giá trị thì sao? Khi muốn tìm thêm sản phẩm, dịch vụ để bổ sung vào thang giá trị, các công ty thường không xem đó là công việc dễ dàng. Thông thường, việc này chỉ dễ dàng với những người bán các sản phẩm thông tin, bởi vì các nấc thang giá trị đã được tạo ra và đã được chứng thực hiệu quả trong hàng ngàn công ty khác nhau kinh doanh trong lĩnh vực thông tin. Nhưng nếu bạn bán thứ gì đó khác thì sao? Nếu bạn bán các sản phẩm hữu hình, dịch vụ thương mại điện tử, dịch vụ giữa các doanh nghiệp hay các dịch vụ chuyên nghiệp khác, nơi mà các nấc thang không rõ ràng như vậy thì sao? Đôi lúc
bạn cần đầu tư thêm ít nhiều chất xám và sự sáng tạo. Thông thường, các công ty có sản phẩm đầu vào nhưng lại không có sản phẩm đầu cuối. Trong tình huống này, tôi muốn xem xét xem họ có gì khác để kết hợp bán cùng không? Họ có chào bán một khóa huấn luyện không? Có tổ chức một sự kiện trực tiếp không? Có thể mang đến cho khách hàng những kết quả hay giá trị nào khác? Mặc dù không phải lúc nào bạn cũng dễ dàng nhìn ra được mình phải bổ sung sản phẩm dịch vụ gì vào phần đầu hay phần cuối của công ty mình, nhưng tôi dám chắc câu trả lời đang nằm ở đâu đó. Tôi cũng biết rằng nếu muốn thành công và đánh bại đối thủ, bạn cần tạo ra được một thang giá trị. Bí mật thứ 3, từ thang đến phễu. Công thức bí mật giúp bạn hình dung ra được ai là người bạn muốn phục vụ, làm thế nào tìm được họ, nên sử dụng loại mồi nào để thu hút họ và bạn muốn dẫn họ đi đâu. Thang giá trị giúp bạn hình dung ra được bạn cần bổ sung thêm những sản phẩm và dịch vụ nào để từ đó dẫn khách hàng mơ ước đi từ mồi đến chỗ mua những dịch vụ ở nấc thang giá trị cao. Bây giờ là lúc ta cần thiết lập mối liên hệ giữa thang giá trị và phễu bán hàng. Phễu bán hàng là gì? Xây dựng một công ty chỉ dựa vào những dịch vụ cao cấp là điều gần như không thể. Bạn cần một loạt các sản phẩm dịch vụ chào hàng. Do đó, thay vì thuyết phục một người mua sản phẩm đắt tiền nhất ngay lập tức, chúng ta cần một phễu để giúp chúng ta làm hai việc. 1. Cung cấp giá trị cho mỗi khách hàng ở mức họ có khả năng chi trả. 2. Kiếm tiền và tạo ra lợi nhuận, cùng lúc xác định ai là khách hàng mơ ước, những người có khả năng chi trả cho dịch vụ cao cấp nhất của chúng ta. Tôi sẽ minh họa bằng một phễu để bạn dễ hiểu. Phía trên phễu là một đám mây tượng trưng cho toàn bộ khách hàng tiềm năng. Phần trên cùng của phễu là mồi dùng để thu hút các khách hàng mơ ước. Bạn cũng cần lưu ý rằng mồi cũng chính là nấc đầu tiên của thang giá trị. Khi tôi quảng cáo mồi, các khách hàng tiềm năng bắt đầu đăng ký nhận nó và sẽ có một tỷ lệ phần trăm nhất định trong số những người này sẽ mua sản phẩm hoặc dịch vụ đầu vào. Sau đó, tôi sẽ chuyển qua bước tiếp theo trong phễu. Tại đây, tôi sẽ giới thiệu sản phẩm hay dịch vụ tiếp theo trên thang giá trị. Dĩ nhiên, đó sẽ là sản phẩm dịch vụ có giá trị hơn và khách hàng cũng cần trả nhiều tiền hơn. Tuy không phải ai mua mồi cũng chịu trả thêm tiền để mua sản phẩm dịch vụ đắt tiền hơn và có giá trị cao hơn, nhưng một tỷ lệ phần trăm nhất định trong số họ sẽ mua. Tôi tiếp tục di chuyển sâu xuống dưới phễu và chào bán sản phẩm hay dịch vụ tiếp theo trên thang giá trị. Cứ như vậy, tôi sẽ đi qua các nấc thang giá trị và xuống tận đáy phễu, nơi có một số ít người có khả năng chi trả sẽ sẵn sàng mua những dịch vụ cao cấp. Họ là những khách hàng mơ ước của tôi, là những người tôi muốn làm việc cùng ở một mức độ sát sao hơn nữa. Mỗi sản phẩm tôi bán trên mạng đều nằm trong một phễu bán hàng mà tôi đã thiết kế để dẫn dắt khách hàng. Thực tế, ngay sau khi khách hàng mua một thứ gì đó, họ sẽ được tôi chào bán thêm 1 hoặc 2 sản phẩm nữa trước khi họ rời khỏi trang web. Đây là một loại phễu bán hàng. Và ngoài ra, sau khi khách hàng vừa mua một thứ gì đó, tôi sẽ sử dụng những loại phễu giao tiếp khác để xây dựng mối liên hệ và khuyến khích họ mua các sản phẩm dịch vụ khác nữa. Mọi sản phẩm chúng tôi bán đều có phễu bán hàng riêng để cung cấp giá trị và dẫn dắt khách hàng đến chỗ mua những sản phẩm dịch vụ có giá trị cao hơn. Bí mật thứ 4, cách tìm khách hàng mơ ước. Với công thức bí mật, bạn đã biết được rằng bạn phải tìm ra ai là khách hàng mơ ước và họ đang ở đâu. Thông thường, các khách hàng của tôi có thể nhanh chóng xác định được ai là người họ muốn phục vụ, nhưng lại gặp khó khăn khi trả lời câu hỏi các khách hàng mơ ước đang ở đâu và làm thế nào để dẫn họ đến với các trang web của mình. Quá trình dẫn mọi người đến với trang web của bạn được gọi là thu hút lượng truy cập. Một trong những điều tuyệt vời nhất của Internet là sức mạnh của những nhóm tụ họp. Sự hiện diện của những nhóm có vẻ tầm thường này ở mọi ngóc ngách trên Internet sẽ tạo thuận lợi cho những người như bạn và tôi có thể nhanh chóng bắt đầu kinh doanh trên mạng và đạt được thành công mà không phải gặp nhiều rào cản và cũng không cần chi nhiều tiền vào các phương tiện truyền thông truyền thống. Luôn tồn tại các nhóm tụ họp, cho dù đối tượng bạn nhắm đến là ai đi nữa, là những người buôn đồ cổ hay những người sưu tầm phép môn tuya. Một khi bạn đã hiểu được khái niệm cốt lõi về nhóm tụ họp, việc thu hút lượng truy cập sẽ trở nên cực dễ. Bạn không chắc các đối tượng mình tìm kiếm từng tụ họp ở đâu. Chỉ vừa gõ các từ khóa vào Google và thêm từ diễn đàn hoặc gõ các từ khóa đó vào khung tìm kiếm trên trang Facebook. Có thể phải mất một chút công sức thăm dò và tìm hiểu, nhưng cuối cùng bạn sẽ tìm ra được nơi tụ họp của những người bạn đang nhắm đến. Bây giờ, hãy tự hỏi bản thân 3 câu hỏi sau đây để tìm và thực sự thâm nhập vào những nhóm tụ họp này. Câu hỏi 1. Ai là thị trường mục tiêu của bạn? Trong suốt một thời gian dài, cách trả lời dựa trên đặc tính nhân khẩu học như vậy gần như là cách duy nhất để phân biệt những người bạn muốn hướng đến và những người khác. Những phương tiện thông tin truyền thống đã phục vụ những nhóm nhân khẩu học nhất định nào đó thông qua việc thiết lập các chương trình và bán các chương trình quảng cáo. Ngày nay, Internet đã thay đổi hoàn toàn cách làm đó. Bây giờ, bạn có thể phân loại chi tiết tùy ý dựa trên những dữ liệu sẵn có. Bạn có thể phân loại mọi người dựa trên sở thích âm nhạc, thông tin sức khỏe hay cỡ giày. Nếu thích,
bạn có thể phân nhóm dựa trên những bộ phim mà họ xem trong tháng trước hay trang web họ truy cập ngày hôm qua. Để tạo ra những thông điệp quảng cáo thật phù hợp với khách hàng của mình, bạn phải hiểu rõ thị trường mục tiêu cả bên trong lẫn bên ngoài. Những doanh nghiệp thành công luôn dành thời gian tìm hiểu tâm trí của khách hàng để biết được những gì họ thực sự quan tâm, những khó khăn và những đam mê của họ. Họ khao khát điều gì? Họ đang suy nghĩ về việc gì? Họ đang tìm kiếm gì ở trên mạng? Khi tìm được những chi tiết nhỏ đó, bạn có thể gõ những từ khóa cụ thể hơn và tìm thấy người mua ở những nơi bạn ít nghĩ đến. Sau khi đã có một bức tranh chính xác, hãy chuyển sang câu hỏi thứ hai. Câu hỏi 2. Thị trường mục tiêu của bạn đang tụ họp ở đâu? Hãy nhớ rằng thị trường được tạo thành từ những con người thật. Vì vậy, bạn cần quan sát các hành vi của họ. Họ thường lang thang ở đâu trên mạng? Họ thường dành thời gian nhiều ở những trang web nào? Họ đăng ký nhận các bản tin định kỳ qua email từ trang web nào? Họ đọc những blog nào? Trả lời những câu hỏi này cần thời gian và sự tìm tòi, và bạn cần dành ra đủ lượng thời gian cần thiết để tạo ra một bức tranh rõ ràng về những nơi các khách hàng lý tưởng của bạn đang chú tâm vào. Hãy đào sới xung quanh trong khi tự đặt cho mình những câu hỏi quan trọng. Ai là thị trường mục tiêu của tôi? Những người này đang tụ họp ở đâu? Bạn tìm kiếm trong chốc lát và đột nhiên phát hiện ra những bản tin mà đối tượng của bạn đang đặt xem định kỳ. Thông tin này là một mạch vàng để bạn khai thác. Là một nhà doanh nghiệp, công việc của bạn là tìm ra những nhóm tụ họp này. Bạn có thể thuê người giúp bạn tìm kiếm hoặc thiết lập những hệ thống để thâm nhập vào các nhóm tụ hội đó. Tuy nhiên, trước hết bạn phải hiểu được lối suy nghĩ của những đối tượng trong thị trường mục tiêu của mình và tìm ra họ tụ họp ở đâu. Câu hỏi 3. Làm thế nào để khiến một khách hàng rời nhóm tụ họp và xem trang web của bạn? Nếu tôi đang chú tâm vào một việc gì đó thì khó có thứ gì khác đủ cuốn hút để kéo tôi ra và làm tôi tập trung vào nó. Trong tình thế này, bạn phải tìm ra một điều gì đó đủ đặc sắc để lôi kéo một người hâm mộ ra khỏi trang web của họ yêu thích. Bằng cách nào bạn có thể chuyển hướng sự chú ý của khách hàng tiềm năng khỏi việc người đó đang làm? Tôi gọi quá trình này là gián đoạn kiểu gây tò mò. Quảng cáo của chúng tôi đưa ra những gián đoạn kiểu gây tò mò này để thu hút sự chú ý của khách hàng tiềm năng và chuyển họ đến trang quà tặng, những sản phẩm chào hàng ở đầu vào và mồi của chúng tôi. Hãy nhớ rằng công việc của bạn không dừng lại sau khi xác định được ai là khách hàng mơ ước của mình cũng như việc tìm ra họ đang ở đâu. Bạn vẫn cần phải thu hút sự chú ý của họ và làm cho họ click vào trang web của mình. Bí mật 5. 3 kiểu lưu lượng truy cập. Một bí mật quan trọng bạn phải nắm vững để có thể phát triển nhanh chóng, đó là chỉ có 3 kiểu lưu lượng truy cập. 1. Lưu lượng truy cập bạn điều khiển. 2. Lưu lượng truy cập bạn không điều khiển. 3. Lưu lượng truy cập bạn sở hữu. Mục tiêu duy nhất của bạn là sở hữu càng nhiều lưu lượng truy cập càng tốt. Đó là cách mà bạn sẽ nới dài danh sách của mình và tăng doanh số bán ra. Lưu lượng truy cập bạn sở hữu, đó chính là danh sách email của bạn hoặc những người theo dõi bạn, những độc giả của bạn, những người đã mua hàng từ bạn, vân vân. Tôi gọi đây là lưu lượng truy cập tôi sở hữu vì nó có thể gửi email, đăng một thông báo cho những người theo dõi mình hoặc viết blog tạo ra lưu lượng truy cập ngay tức thì. Tôi không phải mua nó từ Google hay Facebook. Tôi không phải là bất cứ hoạt động truyền thông hay tối ưu hóa công cụ tìm kiếm nào. Đây là kênh phân phối của riêng tôi. Tôi có thể gửi thông điệp bất cứ lúc nào mà không tốn một xu cho quảng cáo. Tôi có thể bán hàng cho những người này hoài và số tiền thu về hoàn toàn là lợi nhuận. Lưu lượng truy cập bạn điều khiển. Kiểu lưu lượng truy cập tiếp theo là loại bạn có thể điều khiển. Bạn điều khiển lưu lượng truy cập khi bạn có khả năng bắt nó phải đi theo hướng bạn muốn. Ví dụ, nếu tôi đặt một quảng cáo trên Google, tôi không sở hữu lưu lượng truy cập đó, nó thuộc về Google, nhưng tôi có thể điều khiển nó bằng cách thiết lập sao cho những ai click vào quảng cáo của tôi sẽ được chuyển đến nơi tôi mong muốn. Mọi loại lưu lượng truy cập tính phí đều là loại lưu lượng truy cập bạn điều khiển, bao gồm một số loại như quảng cáo qua email, thuê, mua danh sách email, banner, đường dẫn. Quảng cáo tính phí theo từng click, Facebook, Google, Yahoo. Quảng cáo banner, quảng cáo tự nhiên, tiếp thị liên kết hoặc kinh doanh liên kết. Lưu lượng truy cập bạn không điều khiển. Kiểu lưu lượng truy cập cuối cùng này tự xuất hiện. Tôi hoàn toàn không điều khiển được nguồn gốc của nó hay nơi nó sẽ đến. Ví dụ, nếu ai đó đề cập đến quyển sách của tôi trên Facebook, những người theo dõi họ có thể sẽ thử tìm tên quyển sách trên Google và được chuyển đến một trang blog bất kỳ của tôi. Bạn có thể thấy rằng tôi không hề can dự vào chuỗi sự kiện trên. Thực tế, lưu lượng truy cập tôi không điều khiển có thể đến từ mạng xã hội như Facebook, Twitter, Instagram, Google+, Pinterest, vân vân. Những người đến với trang web qua công cụ tìm kiếm có thể bị tác động bởi SEO. Lưu lượng truy cập đến từ các blog cộng tác viên, YouTube, các buổi phỏng vấn. Tương tự như với kiểu lưu lượng truy cập tôi điều khiển, mục tiêu duy nhất của tôi đối với kiểu lưu lượng truy cập này là biến nó thành loại tôi sở hữu.
Để làm được điều đó, tôi cố gắng chuyển hết những lưu lượng truy cập tôi không điều khiển này về blog của mình. Nếu truy cập vào một trong các blog của tôi, bạn sẽ nhận thấy rằng 3 mục tiêu chính là một trang quà tặng hoành tráng. Những ai đã truy cập vào đây thật ra chỉ có thể làm một việc, đó là cho tôi email của họ. Điều này có nghĩa là họ đã trở thành lưu lượng truy cập tôi sở hữu và tôi có thể đưa họ vào phễu giao tiếp của mình. Phần 2. Phễu giao tiếp. Bí mật 6. Nhân vật thu hút. Các chủ doanh nghiệp thường thích ý tưởng rằng họ sẽ thu về bình quân mỗi tháng $1 từ mỗi người trong danh sách. Thế nên họ tập trung mở rộng danh sách, rồi sau đó họ lại cảm thấy lúng túng và thất vọng khi không nhìn thấy kết quả. Bạn có đang ở trong tình trạng tương tự? Mắt còn thiếu ở đây chính là khái niệm nhân vật thu hút, tức cách bạn thể hiện con người mình với những khách hàng mình đang nhắm đến, và cũng là cách bạn giao tiếp với danh sách khách hàng của mình. Phần lớn mọi người bỏ qua việc tạo dựng nhân vật thu hút, hoặc họ thực hiện việc này không đúng cách. Đây là một trong những bước quan trọng nhất bạn cần thực hiện nếu muốn bán được hàng. Một khi bạn có ý định tạo dựng nhân vật thu hút, công việc kinh doanh của bạn sẽ thay đổi hoàn toàn. Nhân vật thu hút không nhất thiết là một người có vẻ ngoài nổi bật. Điều tôi muốn đề cập đến là một tính cách thu hút khách hàng và giúp bạn xây dựng danh sách để tiến tới việc bán hàng. Một nhân vật thu hút sẽ giúp bạn tạo dựng nền tảng ở bất cứ nơi nào bạn muốn, dù qua email, trên Facebook hay YouTube. Không quan trọng bạn xuất hiện ở đâu, nhân vật thu hút sẽ thu hút mọi người đến với bạn. Đây chính là một trong những bí mật to lớn đằng sau thành công của các công ty kinh doanh online trong những thị trường cạnh tranh nhất như giảm cân, hẹn hò, đầu tư tài chính, thực phẩm bổ sung và thương mại điện tử. Các ngành kinh doanh này đều có thể sử dụng nhân vật thu hút. Tất cả câu chuyện thành công từ bất kỳ chương trình huấn luyện nào của chúng tôi đều đến từ việc xây dựng thương hiệu và nền tảng vững chắc xung quanh nhân vật thu hút. Có 3 thành phần tạo nên một nhân vật thu hút: các yếu tố, bản sắc, cốt truyện. Bạn cần các thành phần này để hoàn thiện một nhân vật mà mọi người yêu thích và muốn dõi theo. 4 yếu tố tạo nên nhân vật thu hút. 1. Câu chuyện nền. Mọi nhân vật thu hút cần có một câu chuyện nền. Nếu bạn muốn gặt hái những kết quả tốt, bạn nhất thiết phải có yếu tố này. Bạn chia sẻ câu chuyện nền của mình vì muốn mọi người biết ngày trước bạn ra sao. Nếu họ thấy có nét tương đồng với hình ảnh của bạn lúc trước, họ sẽ muốn đi theo bạn để đứng như bạn bây giờ. Nếu không biết câu chuyện nền của bạn, khách hàng tiềm năng sẽ không lắng nghe bạn. Họ sẽ nghĩ bạn thật không thực tế. Nhưng nếu biết bạn đã từng ở trong hoàn cảnh giống họ, họ sẽ ngay lập tức đồng cảm với bạn và theo dõi bạn. Câu chuyện của bạn đóng vai trò như một lưỡi câu. Sau đó, bạn chỉ cần vẽ ra đường đi và họ sẽ muốn đi theo con đường đó. Điều quan trọng là câu chuyện phải liên quan đến sản phẩm bạn muốn bán. Nếu bạn không có câu chuyện nào liên quan đến sản phẩm của mình thì cũng không sao. Bạn có thể tìm câu chuyện của ai đó để thấy vào. Học viên của bạn, những nhân vật bạn nghiên cứu, những khách hàng thành công của bạn, tất cả đều là nguồn tài liệu giúp bạn tạo ra những câu chuyện nền có liên quan và những nhân vật thu hút. Nhân vật thu hút không nhất thiết phải là bạn, nhưng luôn cần thiết một câu chuyện nền. 2. Nhân vật thu hút kể các câu chuyện nhỏ. Câu chuyện nhỏ ở đây được hiểu là những câu chuyện ngắn, dễ nhớ, minh họa một điểm liên quan. Câu chuyện nhỏ bạn kể phải bao hàm một sự việc đã từng xảy ra trong cuộc đời của nhân vật thu hút. Phần lớn mọi người để cuộc sống trôi đi mà không chịu dành chút thời gian để ghi dấu lại những sự kiện thú vị trong cuộc đời mình. Nhưng bạn thì khác, bạn có khả năng nắm bắt những sự kiện đó để rồi chia sẻ lại và truyền cảm hứng cho người khác và để bán hàng nữa. Hãy nhìn lại cuộc đời mình xem, tôi dám chắc rằng bạn sẽ tìm ra được những câu chuyện nhỏ có thể giúp bạn minh họa những ý quan trọng, hoặc bạn có thể tạo ra những câu chuyện từ cuộc đời của những người khác. Đã đến lúc bạn cần ý thức rằng một khi bạn ngừng việc cung cấp thông tin một cách đơn thuần và thay vào đó kể những câu chuyện, thì những thông điệp của bạn sẽ in dấu trong tâm trí người nghe lâu hơn rất nhiều. 3. Nhân vật thu hút chia sẻ những khiếm khuyết của mình. Đa số mọi người đều cảm thấy khó khăn với việc này, nhưng đây là một trong những điều quan trọng nhất cần được chia sẻ vì nó tạo ra mối liên kết, sợi dây đồng cảm giữa bạn và người nghe, khiến bạn trở nên chân thật hơn. Bạn cần hiểu rằng mọi nhân vật thu hút chân thật, đáng tin cậy đều có điểm yếu. Hãy nghĩ về các nhân vật bạn yêu thích trong phim ảnh, sách báo hay chương trình truyền hình. Những nhân vật đó cũng có khiếm khuyết đúng không? Không ai muốn nghe kể về một con người hoàn hảo cả, vì ta không cách nào tìm thấy nét tương đồng với họ. Ngay khi người nghe biết rằng bạn không hoàn hảo, rằng bạn cũng có những khiếm khuyết như bao người khác, họ sẽ bắt đầu đồng cảm với bạn. Họ sẽ thích bạn hơn vì bạn giống như họ, không hoàn hảo. 4. Nhân vật thu hút luôn có chính kiến rõ ràng. Một thử thách mọi người thường phải đối mặt khi giao tiếp với khán giả là họ thường cố không làm phật lòng bất cứ ai. Nên thay vì trở thành một người gần gũi, nhiều diễn giả trở nên mờ nhạt, thiếu chính kiến riêng về nhiều chủ đề, chỉ dám nói năng một cách hết sức cẩn trọng để mong rằng ai cũng đồng tình với mình và yêu mến mình. Đây chính là vấn đề. Có lẽ
Việc làm hài lòng tất cả mọi người nghe qua thì hợp lý, song bạn nên tránh càng xa càng tốt cái bẫy này, bởi lẽ sự ba phải chỉ đem lại sự nhàm chán. Khi nhân vật thu hút tìm cách có được sự ủng hộ của tất cả mọi người thì rốt cuộc sẽ chẳng ai thèm ngó ngàng tới họ. Thay vào đó, các nhân vật thu hút luôn có chính kiến rõ ràng. Họ luôn bày tỏ quan điểm về những vấn đề phức tạp và luôn giữ vững lập trường của mình, dù có bao nhiêu người bất đồng ý kiến với họ chăng nữa. Họ có những suy nghĩ riêng của họ, và khi cần phải đưa ra lý lẽ để bảo vệ cho chính kiến của mình, họ sẽ chia khán giả ra thành 3 nhóm: nhóm tán đồng, nhóm trung lập và nhóm bất đồng. Khi bắt đầu thể hiện chính kiến rõ ràng của mình, bạn sẽ dần biến những người hâm mộ chạy theo chiều gió thành những người hâm mộ cuồng nhiệt, và rồi tự họ sẽ nghe theo những điều bạn nói, chia sẻ những thông điệp của bạn và mua hàng của bạn hết lần này đến lần khác. Nhưng nếu cứ khăng khăng cố chấp với chính kiến của mình thì đôi khi cũng đáng sợ. Việc bạn nêu lên quan điểm của mình, rồi sau đó có một nhóm người bất đồng ý kiến với bạn và bàn tán xôn xao về bạn trên Internet thì cũng đáng sợ đó chứ. Khi tìm kiếm thông tin về tôi trên mạng, bạn sẽ thấy có nhiều người thích tôi và có những người ghét tôi. Thực tế luôn là vậy. Nếu bạn muốn giữ thế trung lập, sẽ không ai ghét bạn, nhưng cũng chẳng ai biết đến bạn cả. Ngay khi bạn đưa ra chính kiến của mình về những vấn đề quan trọng, sẽ có những người ghét bạn xuất hiện, nhưng bù lại sẽ có những người yêu mến bạn. Những người hâm mộ cuồng nhiệt này chính là những người sẽ mua sản phẩm và dịch vụ của bạn. Đã đến lúc bạn cần bước ra khỏi vùng trung lập và bắt đầu bày tỏ chính kiến của mình. Hãy công khai những điều bạn hằng quan tâm. Bản sắc của nhân vật thu hút. Nhân vật thu hút thường sở hữu một trong những bản sắc dưới đây. Bạn phải chọn ra kiểu người bạn muốn trở thành. Khi bạn đã định hình nên bản sắc của mình thì bản sắc ấy sẽ chi phối cách bạn giao tiếp và tương tác với khán giả. Nhà lãnh đạo. Bản sắc của nhà lãnh đạo thể hiện có mục tiêu muốn dẫn dắt người nghe từ nơi này đến nơi khác. Đa số nhà lãnh đạo có những câu chuyện nền giống với câu chuyện của khán giả, và vì lẽ đó họ hiểu được những rào cản cùng với những cạm bẫy mà khán giả của họ có thể gặp phải trên hành trình chinh phục mục tiêu. Thường thì người lãnh đạo là người đạt được những kết quả mà họ mong muốn, thế nên những người khác mới tìm đến họ để được chỉ dẫn đường đi nước bước. Đây có lẽ là kiểu bản sắc giúp bạn thấy thoải mái nhất khi giao tiếp với khán giả. Nhà thám hiểm hay lính thập tự chinh. Nhà thám hiểm rất hay tò mò, nhưng không phải lúc nào họ cũng có tất cả những câu trả lời cần thiết. Vì thế, họ quyết định bắt đầu một chuyến hành trình để tìm ra chân lý cuối cùng. Sau đó, họ mang về những kho báu và chia sẻ chúng với những người khác. Kiểu bản sắc này rất giống với kiểu bản sắc nhà lãnh đạo, nhưng điểm khác biệt là ở chỗ, thay vì dẫn dắt khán giả bước vào hành trình tìm ra kết quả, họ lại có khuynh hướng mang đến cho người nghe những câu trả lời. Phóng viên hay người truyền giáo. Kiểu bản sắc này thường được sử dụng khi ai đó vẫn chưa tạo được dấu ấn riêng để chia sẻ với người nghe, nhưng họ vẫn mong muốn đứng trước sân khấu. Vì vậy, họ sẽ khoác lên áo của một phóng viên hay người truyền giáo để đi ra ngoài khám phá chân lý. Thông thường, những người chọn kiểu bản sắc này sẽ phỏng vấn hàng chục, hàng trăm, thậm chí hàng ngàn người và chia sẻ những buổi phỏng vấn này cùng với những điều họ học hỏi trong suốt quá trình đó với khán giả. Trở thành một phóng viên là một cách tuyệt vời để bạn dấn thân vào một lĩnh vực bạn không mấy am hiểu. Anh hùng bất đắc dĩ. Đây chính là kiểu bản sắc hiện tại của tôi và cũng là kiểu bản sắc tôi muốn khán giả của mình biết đến. Một vị anh hùng khiêm nhường sẽ không hề muốn những phát hiện của mình sẽ tạo ra những ồn ào hay những ánh hào quang nào cả. Nhưng anh biết rõ rằng những thông tin và những bí mật anh đang nắm giữ trong tay quá quan trọng đến nỗi anh phải vượt qua được sự e thẹn để chia sẻ chúng với toàn thế giới. Anh tự thấy mình có bổn phận phải chia sẻ tất cả những hiểu biết của mình. Sẽ có nhiều người trong các bạn cảm nhận được sự thôi thúc này một cách tự nhiên. Tuy không mấy thoải mái với những ánh hào quang, nhưng bạn vẫn cần bước lên bục. Người lãnh đạo, nhà thám hiểm, phóng viên hay anh hùng bất đắc dĩ. Có lẽ bạn đã nhận ra mình mạnh trong kiểu bản sắc nào nhất. Hãy quyết định kiểu bản sắc nào là phù hợp nhất với bạn và xây dựng hình tượng nhân vật thu hút dựa trên những đặc tính của kiểu bản sắc đó. Cốt truyện về nhân vật thu hút. Kể chuyện là một cách giao tiếp tuyệt vời với người nghe. Có 6 cốt truyện cơ bản được các doanh nghiệp sử dụng đi sử dụng lại trong các email, thư bán hàng, trang đích và các loại hình giao tiếp khác. Ta sử dụng chúng vì chúng hiệu quả. Mỗi cốt truyện được tạo ra vì một mục đích nhất định. Một khi đã học cách sử dụng những cốt truyện này, bạn sẽ nhận thấy chúng hiệu quả đến nhường nào và sẽ muốn sử dụng chúng hết lần này đến lần khác theo nhiều cách khác nhau. Thứ nhất, lấy lại điều đã mất. Cốt truyện lấy lại những gì đã mất luôn lôi cuốn vì nó cho thấy mặt tích cực khi vượt qua khó khăn thử thách. Thật tuyệt vời nếu bạn có một câu chuyện như thế. Nhưng nếu không, bạn luôn có thể mượn những câu chuyện từ những người theo dõi bạn, hay thậm chí từ các phương tiện truyền thông hay từ bộ phim bạn thích. Thứ hai, chúng ta và họ. Bạn sử dụng cốt truyện chúng ta và họ để phân cực người nghe. Bạn nhớ sức mạnh của chính kiến rõ ràng chứ?
Sử dụng cốt truyện này sẽ giúp kéo những người hâm mộ cuồng nhiệt lại gần bạn hơn, khiến họ đồng tâm hiệp lực để chống lại những kẻ không cùng quan điểm. Tôi thường tách danh sách của mình thành người nói suông và người hành động. Tôi muốn mọi người quyết định họ là ai, vì nếu họ đi cùng tôi, họ phải là người hành động, liên tục phát triển cùng tôi. Thứ ba, trước và sau. Câu chuyện này diễn đạt sự biến đổi và nó đem lại hiệu quả tuyệt vời trong bất cứ thị trường nào. Những câu chuyện này khá dễ hiểu và dễ viết. Thực tế, bạn kể câu chuyện toàn bộ bằng hình ảnh cũng được, nhưng bạn không nên vì sự đơn giản này mà không coi trọng chúng. Những câu chuyện kiểu này có sức truyền cảm hứng mạnh và bạn nên sử dụng chúng thường xuyên. Thứ tư, phát hiện đáng kinh ngạc. Những câu chuyện này vô cùng hữu dụng khi bán các chương trình đào tạo qua Internet và qua điện thoại, vì chúng khiến mọi người tin rằng câu trả lời họ tìm kiếm bấy lâu cuối cùng đã xuất hiện. Thứ năm, chia sẻ bí mật. Đây là cốt truyện ưa thích của tôi. Công ty bí mật.com của tôi được xây dựng xung quanh cốt truyện bí mật này. Sức quyến rũ của những bí mật sẽ thu hút người đọc đi vào phễu và bước tiếp trên thang giá trị của bạn. Thứ sáu, cảm nhận từ người thứ ba. Chia sẻ những trải nghiệm thành công của người khác khi họ sử dụng sản phẩm hay tham gia những chương trình của bạn, đem lại bằng chứng hùng hồn về hiệu quả của chúng. Hãy tích cực thu thập những lời chứng thực như vậy từ khách hàng hay học viên của bạn, sau đó lồng chúng vào trong những câu chuyện của bạn, hoặc bạn có thể biến chúng thành những câu chuyện hoặc những bài học thành công. Đã đến lúc bạn bắt tay vào việc tạo ra nhân vật thu hút của mình. Ở đây, tôi dùng từ tạo ra chứ không phải từ vẽ ra, nghĩa là tập trung vào câu chuyện bạn đang có và những nét cá tính bạn muốn thể hiện. Hãy bắt đầu bằng việc lắp ráp kiểu bản sắc, những câu chuyện, những điểm yếu và những chính kiến của bạn vào nhau. Nhân vật thu hút chính là nhân tố quyết định việc bạn kiếm được 1.000 đô mỗi tháng hay 100.000 đô mỗi tháng. Bí mật 7. Chuỗi email bắt đầu. Khi có người lần đầu tiên bước vào danh sách của bạn, bạn cần nhanh chóng kết nối họ với nhân vật thu hút. Cách bạn giới thiệu nhân vật của mình sẽ quyết định người nhận email có thường xuyên mở email hay nhấn nút xóa. Mục tiêu là nhanh chóng tạo sự gắn kết giữa nhân vật thu hút và người đọc thư. Nếu email đầu tiên của bạn nhàm chán thì coi như xong, họ sẽ không chịu mở những email tiếp theo nữa. Nhưng nếu bạn chia sẻ điều gì đó thú vị và thu hút họ bằng một cốt truyện mở trong email đầu tiên, họ sẽ trông chờ email tiếp theo và tiếp theo. Trong chuỗi email ban đầu, bạn sẽ giới thiệu nhân vật thu hút của mình và xây dựng một câu chuyện đầy kịch tính có kết thúc mở để thu hút người đọc. Có một số phương pháp giúp bạn làm được điều này. Ví dụ, tôi đã thấy Andre tạo ra những chuỗi gồm 40 hay 50 email. Tôi không có nhiều thời gian và sự kiên nhẫn để làm như thế, mà thay vào đó, tôi đã thiết lập một chuỗi đơn giản gồm 5 email để gửi đi trong 5 ngày khi có ai đó đăng ký vào danh sách email của tôi. Chìa khóa đem lại sự hiệu quả cho chuỗi này là bạn phải dẫn dắt mở và đóng sao cho lôi cuốn để người đọc cứ muốn mở hết email này đến email khác. Giờ, tôi sẽ hướng dẫn bạn làm quen với chuỗi 5 email tôi vẫn thường gửi cho những người mới trong danh sách của mình. Nó hiệu quả và giúp nhanh chóng tạo sự gắn kết giữa người đọc với nhân vật thu hút. Email 1. Tạo bối cảnh. Đây là email đầu tiên và cũng là thư cảm ơn được gửi đi vài phút sau khi có người đăng ký vào danh sách của bạn. Email này sẽ tạo bối cảnh cho những email sau đó và cũng để cho mọi người biết họ sẽ nhận được những thông tin gì tiếp theo. Bạn sẽ gửi email cho họ một lần một ngày, 2 lần một ngày hay một lần một tuần. Đối với chuỗi email đầu tiên này, tôi khuyến khích bạn nên gửi email một lần một ngày để thu được kết quả tốt nhất. Email 2. Mở đầu kịch tính. Nếu bạn đã làm tốt phần gợi mở trong email thứ nhất, độc giả sẽ nôn nóng chờ đợi email tiếp theo của bạn. Với tôi, đây chính là lúc bắt đầu quy trình bán hàng bằng kể chuyện. Đa số mọi người mắc sai lầm là kể câu chuyện theo trình tự từ điểm khởi đầu, và thường câu chuyện sẽ không có điểm gì cuốn hút mãi cho đến tuyến giữa. Một người viết truyện hay sẽ biết chọn phần nào hấp dẫn để bắt đầu vào trước và sẽ lấp đầy câu chuyện sau khi người đọc đã bị cuốn hút vào. Câu chuyện nền. Ngay khi bắt được sự chú ý của họ với đoạn cao trào, bạn sẽ quay lại và kể cho họ câu chuyện nền. Ngay khi người đọc cảm thấy thích thú với phần mở đầu, bạn sẽ quay trở lại và kể họ nghe câu chuyện nền. Hãy kể họ nghe các sự kiện dẫn dắt đến điểm kịch tính. Vì sao bạn lại lâm vào tình cảnh khó khăn như vậy? Thông thường, câu chuyện nền sẽ đưa bạn lùi về tình cảnh trước đây của mình và cũng là tình cảnh mà người đọc hiện đang rơi vào. Câu chuyện nền sẽ diễn tiến dần dần đến điểm bạn rơi vào bế tắc và dường như không còn lối thoát. Thông thường, đây cũng là hoàn cảnh mà độc giả đang rơi vào. Họ mắc kẹt ở đó nên rất sẵn lòng lắng nghe câu trả lời của bạn. Bạn giải thích với họ rằng bạn đã cảm thấy bế tắc như thế nào, rồi sau đó đã tìm thấy giải pháp ra sao. Nhưng bạn chớ có vội đưa ra câu trả lời cho họ liền. Bạn chỉ dẫn dắt thôi và hứa sẽ đưa câu trả lời ở email thứ 3. Email thứ 3, thức tỉnh. Đã đến lúc vén màn bí mật, bạn chợt nhận ra một điều gì đó. Bạn nhận ra điều gì đó mà trước đây bạn chưa từng nghĩ đến.
Có thể điều đó đã hiện diện ngay trước mắt bạn bấy lâu nay. Đó là lúc mọi thứ đứng về phía bạn. Lúc này, người đọc đã thực sự bị cuốn vào câu chuyện họ muốn biết và hy vọng là đang chờ mua giải pháp của bạn. Trong phần lớn trường hợp, email thức tỉnh này sẽ dẫn khách hàng tới lời chào hàng chính của bạn, thứ gì đó giúp giải quyết vấn đề. Sự thức tỉnh này cần gắn liền với giải pháp bạn đang bán. Nếu đang bán sản phẩm của một người khác, bạn chỉ cần nói rằng sự thức tỉnh của tôi dẫn đến việc phát hiện ra sản phẩm này. Email 4. Lợi ích tiềm ẩn. Trong email này, bạn chỉ ra những lợi ích mà người đọc sẽ nhận được khi biết bạn, làm theo kế hoạch của bạn hay sử dụng sản phẩm của bạn. Bạn sẽ tập trung vào những lợi ích không dễ dàng nhận thấy. Điều này giúp bạn có thêm lý do để tiếp tục gửi email cho họ và khiến sự gắn kết giữa khách hàng tiềm năng và nhân vật thu hút thêm bền chặt. Email này sẽ chia sẻ những lợi ích tiềm ẩn mà họ có thể chưa từng nghĩ đến. Các lợi ích tiềm ẩn thực sự khiến người đọc quan tâm và thúc đẩy họ hành động. Vì vậy, bạn sẽ muốn sử dụng các câu chuyện để minh họa những lợi ích tiềm ẩn này. Cho họ thấy rằng bạn có thể nghỉ ngơi bất cứ lúc nào bạn muốn và bạn cảm thấy như thế nào khi được tận hưởng sự tự do như vậy. Khi người đọc nghĩ, tôi cũng muốn được như thế, đó là lúc họ click vào đường link và mua sản phẩm của bạn. Email 5. Tạo sự khẩn cấp và kêu gọi hành động. Thông thường, đây là email cuối cùng trong chuỗi email ban đầu của tôi. Đó không phải là email cuối cùng tôi gửi cho mọi người, mà chỉ là email cuối cùng trong chuỗi email giới thiệu mà thôi. Mục tiêu của email này là thêm một lần nữa thôi, thúc đẩy khách hàng hành động ngay bây giờ. Bạn thúc đẩy bằng cách gia tăng tính cấp bách và sau đó đưa ra lời kêu gọi hành động. Trong các email trước, bạn đưa ra lời kêu gọi hành động một cách nhẹ nhàng và từ tốn. Nhưng trong email cuối cùng này, bạn cần tạo một chút sức ép với khách. Bạn có thể đưa ra những lý do chính đáng nào để khiến người đọc cảm thấy cần phải hành động ngay lập tức. Bất kể bạn chọn lý do gì, tất cả đều phải có thực. Tính cấp bách giả tạo sẽ làm hại bạn và bạn sẽ đánh mất toàn bộ uy tín của mình. Hãy nghĩ ra những lý do thiết thực. Nếu sản phẩm luôn có sẵn, hãy tạo ra một đợt khuyến mại đặc biệt chỉ diễn ra trong một khoảng thời gian ngắn, hoặc đưa ra một phiếu giảm giá có hiệu lực trong 24 giờ. Hãy sáng tạo, luôn có cách tạo ra sự cấp bách thực sự. Đó là cách vận hành của chuỗi email ban đầu. Email 1 dẫn dắt người đọc qua email 2, email 2 dẫn dắt người đọc qua email 3 và cứ thế tiếp diễn. Các email cần phải dễ đọc và dễ nắm bắt nội dung chính. Vì vậy, bạn nên dùng 1 đến 2 câu mỗi dòng, thêm nhiều khoảng trắng. Đừng dùng các đoạn dài khiến tốc độ đọc bị chậm lại. Tôi thích viết ra dàn ý cơ bản trước, sau đó mới thêm thắt các chi tiết lý thú và các điểm nhấn cảm xúc. Bí mật 8. Chuỗi email hàng ngày kiểu Seinfeld. Trong khoảng thời gian đầu, khi mới xây dựng danh sách email, tôi thấy thật khó khăn với việc gửi email. Tôi phải nói điều gì đủ quan trọng để mọi người chịu mở email và đọc đây? Thế rồi, tôi tập trung viết ra những email chứa đầy nội dung hấp dẫn, vốn tưởng tốn rất nhiều thời gian mới xong. Ban đầu, tôi đã nghĩ rằng việc làm này là cần thiết. Nhưng sau này tôi phát hiện thấy rằng, sau khi một người đã đọc hết chuỗi email ban đầu của tôi và cảm thấy gắn kết với nhân vật thu hút rồi, thì nội dung không phải là điều họ phản hồi. Điều mà người đọc phản hồi thực ra lại không có gì cả. Những email sau đó của tôi, thay vì tập trung 100% vào nội dung, thì chỉ 10% là nội dung thôi, và 90% là không gian để tôi giúp người đọc giải trí. Kết quả là tỷ lệ mở email, nhấp chuột và mua hàng tăng lên nhanh chóng. Nhân vật thu hút phải đem lại sự thú vị và sự vui vẻ. Đó chính là cách bạn viết những email hàng ngày theo kiểu Seinfeld. Chính xác là như vậy. Sau chuỗi email ban đầu bạn gửi đi, tôi khuyến khích bạn nên tiếp tục gửi email cho những người trong danh sách của mình mỗi ngày. Tôi biết nhiều người sẽ thấy rất lo lắng, làm sao họ có thể gửi email với tần suất nhiều như vậy. Tôi cũng từng có nỗi lo giống như vậy. Tôi từng gửi email với tần suất mỗi tháng một lần. Và chao ôi, tỷ lệ phản hồi mới khủng khiếp làm sao. Thế rồi, tôi bắt đầu gửi email 2 lần một tháng. Và bạn đoán thử xem, thu nhập của tôi tăng hơn gấp đôi. Sau đó, tôi quyết định gửi email 1 tuần một lần, rồi 2 lần một tuần, rồi cứ cách mỗi ngày lại gửi 1 lần. Và cho đến thời điểm hiện tại, tôi nhận thấy rằng nếu tôi không gửi email mỗi ngày là tôi sẽ mất đi một khoản tiền mỗi ngày. Tôi nhiệt liệt ủng hộ bạn gửi email mỗi ngày. Và nếu như bạn gửi email với phong cách Seinfeld mà tôi sắp sửa chỉ ra cho bạn, người đọc sẽ không cảm thấy bực bội đâu, vì họ đang cảm thấy chúng thú vị. Để những người nhận email của bạn cảm thấy vui vẻ đọc nó mỗi ngày, tôi có một bí quyết là sử dụng những câu chuyện kiểu Seinfeld đem lại sự thú vị, vui vẻ bằng cách kể những câu chuyện xảy ra trong ngày của bạn. Điều gì đang diễn ra trong cuộc sống của nhân vật thu hút? Có chuyện gì đáng xấu hổ xảy ra không? Bạn trải qua kỳ nghỉ như thế nào? Bạn dự định đi nghỉ mát ở đâu trong năm nay? Gần đây bạn cảm thấy hối tiếc vì đã mua món hàng nào? Gần đây bạn cảm thấy thích thú vì đã mua được món hàng nào? Điều gì khiến bạn hôm qua thì khóc rống lên, còn hôm nay lại cười vui vẻ? Còn bạn hay chú cún nhà bạn
đã quá say mê với trò vui nào ngày hôm qua? Điều khôi hài nào đã từng xảy ra và rốt cuộc đã đem lại cho bạn một bài học hữu ích? Đó là những email viết về những câu chuyện đời thường. Chúng đơn thuần là những câu chuyện ngẫu nhiên và thú vị xảy ra trong đời sống thường ngày mà thôi. Trừ khi chúng có mục đích, đó là để làm cho người đọc dần quan tâm đến những gì bạn đang bán. Đó có thể là sản phẩm hay dịch vụ của bạn, cũng có thể là sản phẩm hay dịch vụ của người khác. Mọi câu chuyện cần dẫn dắt người đọc đến với một thứ gì đó bạn đang bán. Đó là bí quyết, là cách bạn kiếm tiền. Nếu chỉ gửi những email giải trí mà không có chút liên quan gì đến sản phẩm hay dịch vụ của bạn, bạn sẽ không kiếm được đồng nào, ngay cả khi bạn là người kể chuyện xuất sắc nhất thế giới. Mọi email và mỗi câu chuyện đều cần hướng người đọc đến với sản phẩm hay dịch vụ của bạn. Bạn đã nắm được cách thức vận hành của những email Seinfeld rồi chứ? Bạn có thấy câu chuyện dù thế nào thì cũng gắn liền với một sản phẩm không? Đó là cách nhân vật thu hút của bạn sẽ giao tiếp với những người trong danh sách của bạn trong những email sau chuỗi email ban đầu. Cách này tạo nên sự vui vẻ. Một khi nắm bắt được cách thức này, việc viết email sẽ trở nên nhanh chóng và dễ dàng hơn với bạn. Bạn có thể thu âm nội dung bạn định viết email vào trong điện thoại, sau đó gửi qua cho trợ lý của bạn để họ ghi lại. Một điều nữa tôi cần lưu ý bạn, đây là những email được gửi hàng loạt nhưng không phải là email được gửi tự động. Chuỗi email ban đầu được cài đặt ở chế độ gửi tự động. Sau khi ai đó đăng ký nhận email, họ sẽ nhận được email thứ nhất trong ngày đầu tiên, email thứ hai trong ngày tiếp theo, vân vân. Các email Seinfeld lại khác. Khi bạn gửi hết số email trong chuỗi email ban đầu cho một người, bạn sẽ chuyển họ sang danh sách gửi email hàng loạt và họ chỉ nhận được những email kiểu Seinfeld khi bạn đã gửi cho họ. Những email kiểu Seinfeld không sâu lại thành chuỗi để mọi người cần phải nhận chúng từ email đầu cho đến email cuối. Nhưng như thế không có nghĩa là bạn không thể viết trước các email và lên lịch gửi. Nhưng thông thường, chúng gắn liền với những sự việc xảy ra trong cuộc sống của nhân vật thu hút khi chúng được gửi đi. Cuối cùng, những email này sẽ làm một công đôi việc khi bạn đăng chúng lên trên blog. Bạn sẽ thường xuyên, nhanh chóng và dễ dàng có được những nội dung cho trang blog của mình để từ đó dẫn dắt mọi người đến chỗ mua hàng từ bạn. Phần 3. Hệ thống phễu dẫn dắt khách mua hàng hết lần này đến lần khác. Bí mật 9. Truy ngược một hệ thống phễu thành công. Trước khi bắt tay vào xây dựng phễu bán hàng, tôi sẽ tìm kiếm những doanh nghiệp đã xây dựng phễu bán hàng thành công trong thị trường mục tiêu mình đang nhắm tới. Nếu không thể tìm ra doanh nghiệp nào như vậy, tôi sẽ ngừng lại. Nhưng nếu tìm được những doanh nghiệp đã bán hàng thành công trong thị trường tôi đang nhắm đến, tôi sẽ dùng kỹ thuật truy ngược những gì họ đã làm để biết được họ đang thu hút lưu lượng truy cập từ đâu. 5 biến số của những chiến dịch thành công. Bước đầu tiên trong việc truy ngược lưu lượng truy cập hiện hữu là hiểu được 5 yếu tố hình thành nên một chiến dịch quảng cáo trực tuyến thành công. Tôi sẽ không bao giờ tạo phễu nếu chưa biết ít nhất 4 trong số 5 yếu tố. Tôi không bao giờ muốn có 2 biến số không xác định. Ngoài ra, trong quá trình phân tích các phễu của mình, nếu có chỗ nào đó không hiệu quả, tôi biết nguyên nhân thường nằm ở một trong 5 yếu tố sau. 1. Đặc tính nhân khẩu học. Đặc tính nhân khẩu học là tất cả các đặc tính của những đối tượng bạn đang nhắm đến. Nó xác định những ai thuộc và không thuộc về nhóm mục tiêu của bạn. Cụ thể hơn, chúng ta đang nói về các đặc tính khác nhau như độ tuổi, giới tính, trình độ học vấn, vị trí địa lý, mức thu nhập, chủng tộc, ngôn ngữ và quan hệ chính trị. Bất cứ đặc tính nào bạn cho là có khả năng xác định những người mình cần đưa ra thông điệp. Khi đã biết được các đặc tính nhân khẩu học cần nhắm đến, bạn sẽ biết được thị trường mục tiêu của mình là những ai và nơi họ thường gặp nhau trên mạng. Bạn biết các trang web họ truy cập và biết họ tụ họp ở đâu trên mạng để trò chuyện. Một khi đã có những thông tin đó, việc nâng cấp lời chào hàng cũng như phát triển quy mô kinh doanh sẽ trở nên rất dễ dàng. 2. Lời chào hàng. Lời chào hàng cần nêu rõ bạn bán thứ gì và ở mức giá nào, bao gồm cả những sản phẩm dịch vụ khác để bán thêm và bán thấp. Khi muốn tìm hiểu xem các đối thủ thành công của tôi đang chào bán những gì, tôi mua sản phẩm dịch vụ của họ. Hãy nhớ rằng, lời chào hàng đầu tiên bạn gặp thường không chào bán mặt hàng chính yếu của họ, mà thường là mặt hàng mang tính chiêu khách. Những sản phẩm thực sự mang lại lợi nhuận sẽ nằm đâu đó phía sau. Sản phẩm được chào hàng lần đầu chỉ là phần nổi của một tảng băng trôi, và tôi phải xem xét toàn bộ tảng băng đó trong quá trình nghiên cứu. Khi biết được càng nhiều, tôi càng có thêm nhiều cơ hội thành công. 3. Trang đích. Mọi người được chuyển đến trang này ngay khi họ click vào một quảng cáo, và tôi tin rằng nó là trang quan trọng nhất trong toàn bộ phễu bán hàng của bạn. Trang đích của những đối thủ thành công trông như thế nào? Đó có phải là một trang opt-in? Đó có phải là một trang bán hàng? Kiểu nào đang hoạt động hiệu quả hơn? Tôi sẽ không tự tạo một trang đích riêng của mình rồi hy vọng nó sẽ hoạt động tốt. Tôi sẽ truy ngược những gì đã hoạt động hiệu quả và áp dụng hình mẫu đó lên trang của mình. Tôi sẽ tạo ra thứ gì đó rất giống với những gì đã hoạt động hiệu quả. 4.
Nguồn lưu lượng truy cập. Nguồn lưu lượng truy cập của các đối thủ của bạn đến từ đâu? Đối thủ của bạn mua quảng cáo trên những trang web nào? Lưu lượng truy cập đến từ quảng cáo banner, từ mạng xã hội hay email? Họ chủ yếu sử dụng video hay văn bản? Đừng nghĩ rằng bạn cần phải tạo ra lưu lượng truy cập. Nguồn lưu lượng truy cập đã có sẵn ngoài kia. Tất cả những gì bạn cần làm là tìm ra nó, thâm nhập và chuyển hướng nó đến với lời chào hàng của bạn. 5. Mẫu quảng cáo. Đây là yếu tố cuối cùng của một chiến dịch thành công. Những mẫu quảng cáo thành công trông như thế nào? Điều gì khiến cho mọi người click vào một quảng cáo? Điều đầu tiên quyến rũ họ xem quảng cáo của đối thủ là gì? Những hình ảnh nào đang được đối thủ sử dụng? Dòng tiêu đề nói gì? Phần nội dung quảng cáo trông như thế nào? Đối thủ cạnh tranh có sử dụng video không? Tất cả những điều này ảnh hưởng đến việc liệu một người có click lên mẫu quảng cáo hay không. Hãy nhớ rằng lưu lượng truy cập được tạo thành từ những con người thật, và con người có thể bị thuyết phục để click vào quảng cáo, nhưng việc đó có thể mất vài tháng hoặc thậm chí vài năm thử nghiệm và mắc sai lầm để tìm ra cách nào hiệu quả. Đừng mất thời gian cố gắng tìm cho ra cách thuyết phục mọi người bằng việc điều chỉnh phương pháp quảng cáo của bạn một cách hú họa. Hãy tìm kiếm những gì đã hiệu quả và làm theo hình mẫu đó. Toàn bộ quá trình truy ngược phụ thuộc vào việc tìm ra tất cả 5 yếu tố trên liên quan đến đối thủ cạnh tranh của bạn. Một yếu tố không xác định là một tín hiệu không tốt, nhưng bạn vẫn có thể suy đoán và đưa ra những thông tin gần chính xác. Nếu có 2 yếu tố không xác định, nhiều khả năng tôi sẽ không nhảy vào thị trường đó. Tôi muốn có càng nhiều thông tin càng tốt trước khi bắt đầu xây dựng lời chào hàng, trang đích và các mẫu quảng cáo. Đừng bao giờ tiến hành nếu bạn còn 2 yếu tố không xác định. Hãy tiếp tục đào bới, tiếp tục nghiên cứu cho đến khi tìm ra một thị trường ngách và bạn có thể tìm thấy tất cả các dữ liệu mình cần để kinh doanh có lời. Cách áp dụng kỹ thuật truy ngược một chiến dịch thành công. Bước 1. Đối thủ của bạn, trực tiếp và gián tiếp, đang ở đâu? Ngay lúc này, lượng khách hàng của bạn đang ở nơi có khách hàng của đối thủ. Vì vậy, đó là nơi bạn nên bắt đầu tìm kiếm. Bạn có 2 loại đối thủ cạnh tranh, trực tiếp và gián tiếp. Đối thủ trực tiếp là người hoặc công ty đang bán loại hàng hóa rất giống với hàng hóa của bạn. Những đối thủ cạnh tranh gián tiếp là những người hoặc công ty bán sản phẩm khác với của bạn, nhưng lại bán cho khách hàng cùng nhóm đặc tính nhân khẩu học với khách hàng của bạn. Bước đầu tiên là lập một danh sách các đối thủ trực tiếp và gián tiếp và địa chỉ trang đích của họ. Nếu bạn không biết đối thủ của mình là ai, hãy lên Google và bắt đầu gõ vào mục tìm kiếm những cụm từ mà bạn muốn mọi người gõ vào khi tìm kiếm công ty của bạn. Hãy tìm kiếm những quảng cáo có trả tiền, thường nằm ở 4 khung đầu và 3 khung cuối trên màn hình và click vào đó. Việc này sẽ cho bạn biết ai là những đối thủ thành công. Giờ đây, khi bạn đã có địa chỉ trang web của đối thủ, tôi sẽ cho bạn thấy cách đơn giản để tìm ra chính xác nơi mà họ đang quảng cáo, họ đang chạy quảng cáo gì và họ đang dẫn lưu lượng truy cập đến đâu. Bằng chiến thuật đơn giản này, bạn sẽ nhanh chóng tìm ra cả 5 biến số trong từng chiến dịch quảng cáo của đối thủ. Bước 2. Họ đang làm gì? Bước đầu tiên là nhập địa chỉ trang web đối thủ của bạn vào. Từ đây, tôi có thể nhanh chóng tìm thấy tất cả các nguồn lưu lượng truy cập có trả tiền đến trang web của đối thủ. Khi click vào một số lựa chọn khác ở trên trang web, tôi có thể biết các đặc tính nhân khẩu học của những lưu lượng truy cập đến trang web đó. Tôi có thể đào sâu vào trong nguồn lưu lượng truy cập này và biết được những trang web có đăng quảng cáo của tôi, lần đầu chúng được thấy là khi nào và thời lượng mỗi quảng cáo được chạy. Khi tôi càng tìm hiểu sâu hơn, tôi có thể thấy chính xác những mẫu quảng cáo banner nào đang hiệu quả và cả những mẫu quảng cáo đang tạo tỷ lệ chuyển đổi tốt. Tôi cũng có thể biết được trang đích mà đối thủ đang đẩy phần lớn lưu lượng truy cập đến và nhiều thông tin khác. Bước cuối cùng là mua hàng từ đối thủ để biết được các sản phẩm, dịch vụ nào họ dùng để bán thêm và bán thấp. Công ty này gửi đến khách hàng những email gì? Chuyện gì xảy ra sau lần mua đầu tiên? Với những thông tin này trong tay, bạn đã có tất cả những gì mình cần để xây dựng phễu kinh doanh thành công trong thị trường ngách đó. Bí mật 10. 7 giai đoạn của một phễu. Sự khác biệt giữa một doanh nghiệp thu về lợi nhuận hàng triệu, chục triệu hay thậm chí là trăm triệu đô là gì? Khi đã trải qua hết các mức độ doanh thu này trong khoảng 10 năm qua, tôi có thể nói với bạn rằng sự khác biệt chủ yếu không nằm ở điều bạn nghĩ đến. Không phải vì sản phẩm bạn bán ra, không phải vì loại hình kinh doanh bạn đang làm, online hay offline, không phải vì lưu lượng truy cập, không phải vì nội dung quảng cáo sản phẩm, không phải vì trang web có tỷ lệ chuyển đổi cao, không phải vì phương pháp ra mắt sản phẩm. Tất cả những yếu tố này đều rất quan trọng, chúng đều là những yếu tố tạo nên một doanh nghiệp thành công, nhưng chúng không tạo nên sự khác biệt cốt lõi giữa các cấp độ doanh thu. Sự khác biệt thật sự giữa một doanh nghiệp có doanh thu 6 con số, 7 con số hay 8 con số nằm ở chỗ bạn có hiểu được các giai đoạn của một phễu và có thể kiếm tiền từ những điểm khác biệt trong quá trình đó không.
Tất cả đều xoay quanh khung định hướng tâm thức khách hàng. Trước khi nói về 7 giai đoạn của phễu, bạn cần phải hiểu khái niệm về khung định hướng tâm thức khách hàng, bởi vì mỗi giai đoạn trong phễu là sự định hướng tâm thức khách hàng cho bước tiếp theo. Vì thế, chúng ta cần phải tối ưu những bước này, không chỉ để thu lợi mà còn xây dựng mối quan hệ và khiến cho khách tiếp tục mua hàng từ bạn, người họ biết rõ và tin tưởng. Một trong những sai lầm lớn nhất nhiều người tiếp thị gặp phải là tập trung 100% vào cách chuyển đổi hoặc khả năng sinh lời ngắn hạn. Họ bán hàng quá xông xáo, quá tập trung vào việc bán hàng ngay trước mắt và đánh mất sự tôn trọng của khách hàng. Sai lầm này sẽ tước đi mối quan hệ lâu dài với khách hàng, mà đáng lẽ ra có thể mang lại lợi nhuận gấp 10 lần số tiền thu được từ lần đầu bạn tiếp xúc với họ. Định hướng tâm thức cho những bài trình bày của bạn như thế nào để đạt doanh số bán hàng cao hơn? Tôi chứng kiến khái niệm này trong thực tế lần đầu khi tôi mới bắt đầu diễn thuyết tại các sự kiện về marketing trên Internet. Những người điều phối sự kiện sẽ mời tôi diễn thuyết và sau đó tôi được phép bán sản phẩm của mình ở phía cuối căn phòng. Hiển nhiên, tôi muốn bán càng nhiều càng tốt. Vì thế, tôi cố gắng trau chuốt phần trình bày của mình sao cho mang lại những giá trị lớn cho người nghe nhằm khiến họ mua gói tư vấn của mình. Tôi đã đi khắp đất nước và thuyết trình 1 hoặc 2 lần mỗi tháng. Thường tôi sẽ thử nghiệm những bài thuyết phục khác nhau để xem mọi người phản hồi với bài thuyết phục nào nhiều nhất. Khung định hướng tâm thức vận hành như thế nào? Nếu hiểu được tất cả 7 điểm trong phễu, công việc kinh doanh của bạn sẽ phát triển vượt bậc mà không cần thêm lưu lượng truy cập hoặc sự tinh chỉnh nào khác. Giai đoạn 1. Xác định nhiệt độ của lưu lượng truy cập. Bước đầu tiên cần kiểm tra là tâm thế của lưu lượng truy cập trước khi nói đến trang web của bạn, hay còn gọi là nhiệt độ của lượng truy cập. Có thể bạn chưa bao giờ nghĩ đến điều này, nhưng lưu lượng truy cập đến trang web của bạn có 3 mức độ: nóng, ấm và lạnh. Mỗi nhóm cần sự đối đãi đặc biệt và cách giao tiếp đặc thù. Mỗi nhóm cần đi qua một cầu nối riêng để đến trang đích của bạn. Bạn phải xác định được vị trí của khách hàng tiềm năng trên chuỗi nhận thức về sản phẩm, biết về sản phẩm, biết về mong muốn hay biết về vấn đề. Vị trí của họ sẽ quyết định nhiệt độ của lưu lượng truy cập. Lưu lượng truy cập nóng gồm những người đã biết bạn là ai, họ nằm trong danh sách email của bạn, đăng ký nhận audio từ bạn và đọc blog của bạn. Bạn đã tạo được một mối quan hệ vững chắc với họ. Bạn sẽ nói chuyện với họ như những người bạn vì họ đúng là những người bạn. Bạn sẽ muốn áp dụng phương pháp giao tiếp thân mật. Hãy kể cho họ nghe những câu chuyện, chia sẻ quan điểm của bạn. Hãy cho họ biết một chút về cuộc sống riêng tư của bạn. Lưu lượng truy cập ấm bao gồm những người không biết đến bạn nhưng lại có quan hệ với những người mà bạn biết. Trong trường hợp này, quan hệ đối tác kinh doanh liên kết có thể sẽ phát huy tốt. Các đối tác tiếp thị liên kết hay kinh doanh liên kết đã thiết lập sẵn mối quan hệ với những người trên danh sách của họ. Họ sẽ quảng bá về bạn hoặc lời chào hàng của bạn đến những người này. Uy tín của những đối tác này sẽ giúp những người trên danh sách của họ dễ chấp nhận hơn khi xem xét các lời chào hàng của bạn. Lưu lượng truy cập lạnh bao gồm những người không biết về bạn. Họ không biết bạn bán sản phẩm gì và liệu bạn có đáng tin hay không. Đây có thể là những người bạn tìm thấy trên Facebook hoặc đã click lên quảng cáo có trả phí của bạn. Cũng có thể họ đã tình cờ vào trang blog của bạn. Dù là gì, hầu như bạn luôn phải trả tiền cho lưu lượng truy cập này bằng cách này hay cách khác. Do đó, bạn cần định hướng họ đúng cách để có tỷ lệ hoàn vốn cao nhất. Giai đoạn 2. Tạo cầu nối định hướng tâm thức khách hàng. Giai đoạn thứ 2 là tạo cầu nối định hướng tâm thức cho khách hàng của bạn. Đây có thể là một quảng cáo có trả phí hoặc một bài viết trong email hoặc một bài blog. Đó cũng có thể là một đoạn video trên YouTube. Đó là cầu nối định hướng tâm thức người khác trước khi họ đến trang đích của bạn. Những loại lưu lượng truy cập khác nhau cần loại cầu nối khác nhau. Cầu nối lưu lượng truy cập nóng thường rất ngắn. Bạn đã có mối quan hệ với những người này. Vì thế, bạn không cần phải tốn nhiều công sức để tạo uy tín hoặc định hướng tâm thức. Bạn có thể chỉ cần gửi một email ngắn với đường dẫn đến trang đích. Tất cả chỉ có thế. Hoặc bạn có thể viết một bài blog hay ghi âm một đoạn podcast, audio, khuyến khích mọi người vào xem lời chào hàng của bạn. Những người này nghe và làm theo những gì bạn đề nghị, đơn giản bởi vì họ đã biết, yêu thích và tin tưởng bạn. Cầu nối lưu lượng truy cập ấm cần dài hơn cầu nối lưu lượng truy cập nóng một chút. Tất cả những gì lưu lượng truy cập này cần là một đoạn giới thiệu từ một người họ tin tưởng. Khi đó, họ sẽ ở trong tâm trạng phù hợp để đi đến trang đích của bạn. Đây là thời điểm thích hợp cho một thư giới thiệu hoặc email cá nhân từ một đối tác kinh doanh liên kết. Cầu nối này có thể là một email, nhưng cũng có thể là một đoạn video, bài báo hoặc hình thức giao tiếp khác được gửi đi bởi những người sở hữu danh sách email nhằm giới thiệu bạn và sản phẩm của bạn. Cầu nối lưu lượng truy cập lạnh là chén đánh của marketing trên Internet. Nếu bạn thật sự muốn nâng tầm công việc kinh doanh của mình, bạn phải học cách chuyển đổi lưu lượng truy cập lạnh.
Một loại cầu nối rất hay nữa là các khảo sát hoặc bảng câu hỏi. Chúng ta có thể đặt ra vài câu hỏi khiến cho luồng tư duy của khách truy cập bắt đầu chuyển sang một hướng nhất định. Chúng ta gieo hạt và khách bắt đầu suy ngẫm về câu hỏi chúng ta đưa ra. Sau đó họ click vào trang đích nơi chúng tôi tiết lộ câu trả lời hoặc giải pháp. Mấu chốt vấn đề nằm ở việc gây ảnh hưởng lên suy nghĩ của mọi người trước khi họ nhìn thấy lời chào hàng của bạn. Giai đoạn 3. Sàng lọc người đăng ký. Mục tiêu duy nhất ở đây là rà soát tất cả lưu lượng truy cập nóng, ấm và lạnh và tìm xem ai sẵn sàng cho chúng ta địa chỉ email để đổi lấy nhiều thông tin hơn. Đây được gọi là đăng ký danh sách nhận thông tin mới. Nếu mọi người không muốn cho địa chỉ email vào thời điểm này, khả năng họ sẽ chi tiền sau này sẽ là rất thấp. Việc sàng lọc người đăng ký được thực hiện thông qua một trang opt-in hoặc một trang quà tặng. Tại đây, khách sẽ được đề nghị cung cấp thông tin liên hệ để đổi lấy thông tin hay một món quà tặng nào đó. Đây thường chính là đầu vào của thang giá trị. Giờ đây, tôi đã có danh sách khách hàng thuộc lưu lượng truy cập ấm và có thể dẫn họ đi tiếp xuống phễu của mình. Giai đoạn 4. Sàng lọc người mua. Ngay sau khi sàng lọc người đăng ký, bạn sẽ muốn tìm hiểu xem trong số họ ai sẽ là người mua hàng. Bao nhiêu người trong số 300 người muốn nhận thông tin miễn phí sẽ sẵn sàng rút thẻ tín dụng ra và mua hàng. Chú ý rằng bạn phải tìm ra những người mua tiềm năng ngay sau khi bạn sàng lọc những người đăng ký. Đừng đợi một ngày hay một tuần sau, hãy sàng lọc người mua ngay lập tức. Giai đoạn 5. Nhận diện người mua mong muốn nhất thời. Sau khi đã xác định được người mua, bạn cần phải nhận diện những người mua mong muốn nhất thời. Đây là những người đang vướng phải rắc rối và sẽ mua nhiều món hàng cùng lúc. Và bạn nên xác định những người này càng sớm càng tốt. Ai đang lâm phải cảnh khó khăn ở hiện tại và họ sẵn sàng mua những gì ngay vào lúc này để làm dịu đi nỗi đau đó. Nếu không chào hàng với họ, họ sẽ rời khỏi trang web của bạn và đi tìm một trang khác để mua hàng. Giai đoạn 6. Phát triển và nâng tầm mối quan hệ. Và lúc này, trải nghiệm bán hàng ban đầu gần như đã kết thúc. Tất cả những giai đoạn từ 1 đến 5 đều đã xảy ra trong vòng 5 hoặc 10 phút và 2 giai đoạn tiếp theo sẽ giải thích điều gì khiến cho những người đã được bạn xác định tiếp tục quay lại mua hàng hết lần này đến lần khác. Những bước tiếp theo này sẽ khiến họ giới thiệu bạn cho bạn bè của họ. Trong bước này, bạn cần phát triển và nâng tầm mối quan hệ. Đây là lúc thang giá trị với những sản phẩm và dịch vụ thật sự trở nên quan trọng. Giờ đây, bạn sẽ tiếp tục mang lại giá trị và giúp đỡ mọi người với bất cứ sản phẩm nào bạn đưa ra. Hãy chờ một thời gian, bao lâu là tùy bạn. Thời gian chờ đợi tốt nhất nên phù hợp với sản phẩm của bạn. Hãy để họ tìm hiểu thêm về sản phẩm đã mua và cho họ đủ thời gian để thấy được giá trị bạn mang đến. Bạn sẽ mang họ lên nấc cao hơn của thang giá trị trong một khoảng thời gian dài hơn và cuối cùng nâng họ lên mức cao nhất. Giai đoạn 7. Thay đổi môi trường bán hàng. Thông thường, các sản phẩm hoặc dịch vụ siêu đắt rất khó bán trên mạng. Sẽ không có nhiều người chịu đọc một bức thư bán hàng trên mạng và ấn vào nút mua một sản phẩm trị giá 15.000 đô la. Một số người có thể sẽ làm thế, nhưng thông thường bạn sẽ phải thay đổi môi trường bán hàng nếu bạn muốn bán những sản phẩm có giá trị cao. Cách thông dụng nhất để thay đổi môi trường bán hàng là bán những sản phẩm giá cao qua điện thoại, thư trực tiếp hoặc trong một sự kiện hay hội thảo trực tiếp nào đó. Khi thay đổi môi trường bán hàng, chúng ta có thể giao tiếp ở một mức độ khác và việc đưa khách hàng lên các nấc cao hơn trên thang giá trị sẽ trở nên dễ dàng hơn. Bí mật 11. 23 khối cơ bản của một phễu. 23 khối cơ bản tôi thường sử dụng nhất được dùng tại những thời điểm nhất định trong 4 giai đoạn nhất định của phễu bán hàng: cầu nối định hướng, sàng lọc người đăng ký, sàng lọc người mua và xác định người mua mong muốn nhất thời. Hãy nhớ rằng cả 4 thời điểm này đều xảy ra tại thời điểm bán hàng. Bất cứ khi nào bạn bán một món hàng thông qua phễu, bạn sẽ di chuyển người mua qua 4 giai đoạn này. Cầu nối định hướng tâm thức. Sau đây là những khối ghép hình thông dụng nhất tôi dùng cho giai đoạn định hướng tâm thức. Hãy nhớ mục tiêu của giai đoạn này là khiến khách hàng tiềm năng quan tâm và thích thú, nhằm đưa họ vào tâm trạng phù hợp để lời chào hàng của bạn được tiếp nhận một cách thuận lợi nhất. Bảng câu hỏi. Bảng câu hỏi chính là công cụ định hướng yêu thích mới nhất của tôi. Nếu bạn dùng Facebook, sẽ rất khó thoát khỏi các bảng câu hỏi như: bạn là diễn viên nổi tiếng nào? Hay bạn là loại thú rừng nào? Những câu hỏi kiểu ấy dường như ngày càng trở nên cực kỳ lố bịch. Câu hỏi bạn đưa ra không quan trọng lắm, bạn chỉ muốn mọi người tham gia vào quá trình. Bài viết. Tôi thích sử dụng bài viết làm bước định hướng đối với lưu lượng truy cập lạnh đến từ quảng cáo banner. Chúng có thể là những bài viết trên trang web của bạn, nhưng tôi thấy chúng hữu hiệu hơn nếu được đăng trên trang web của người khác. Nó giống như một dạng chứng nhận hay sự giới thiệu từ bên thứ ba. Tin tức. Bất cứ tin tức hoặc nội dung nào được cảm nhận như là tin tức đều thu hút nhiều sự chú ý hơn là những văn bản khác.
Não bộ của chúng ta thường đặc biệt chú ý đến bất cứ thứ gì có thể trở thành mối đe dọa. Vì thế mà tất cả các mục tin tức buổi tối đều có dạng cảnh báo đặc biệt hoặc cập nhật tình hình thiên tai. Mỗi dòng tít được ghi như vậy để thu hút sự chú ý của chúng ta và thuyết phục chúng ta rằng một sự kiện đang diễn ra chắc chắn sẽ tàn phá thế giới như chúng ta đã biết. Điểm hạn chế của chiến thuật này đó là sự chú ý nói trên thường chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn. Song mặt tích cực đó là lưu lượng truy cập sẽ tăng ồ ạt khi câu chuyện còn đang nóng. Blog. Một bài blog có thể được sử dụng để định hướng tâm thức khách hàng về hầu như mọi chủ đề. Bạn có thể viết blog để cho người đọc thấy rằng các công ty đối thủ đều giống nhau, còn công ty của bạn thì khác biệt và tốt hơn. Bạn có thể tự viết bài và đăng trên blog của mình. Nhưng thông thường, bạn sẽ thu hút được kết quả tốt hơn nếu đăng trên blog của người khác với tư cách bài viết của khách mời. Đặc biệt là trên những blog có lưu lượng truy cập cao với nhiều khách đến từ thị trường mục tiêu của bạn. Video. Các video trên YouTube là những công cụ định hướng tuyệt vời, đặc biệt là những video có nội dung chứng thực. Video phải khuấy động vấn đề cho người xem hoặc dạy họ một quy trình hay một ý tưởng nào đó. Mục tiêu là khiến họ khao khát giải pháp bạn đưa ra. Một lần nữa, hãy cho video xuất hiện trên kênh của người khác và dẫn luồng truy cập đến đó. Sau đó đưa ra các lời kêu gọi hành động để khiến mọi người chú ý đến lời chào hàng của bạn. Những lời kêu gọi hành động này có thể là các đường dẫn trong phần mô tả hoặc bình luận, một đoạn trước hay sau khi chiếu nội dung chính, hoặc thậm chí là các lời chú thích chèn trong video. Email. Định hướng bằng email trở nên hiệu quả khi bạn sử dụng solo ad hoặc bắt tay với các đối tác kinh doanh liên kết để họ giới thiệu bạn với những người trong danh sách của họ. Không cần biết bạn đang gửi email đến danh sách của ai, cơ bản là bạn đang mượn uy tín của họ để tạo khung định hướng tâm thức rằng bạn là một người tuyệt vời, hoặc rằng lời chào hàng của bạn là một giải pháp tốt. Một khi việc tạo khung định hướng tâm thức đã xong, lời kêu gọi hành động là một đường dẫn trong email mà người đọc có thể click vào để xem lời chào hàng của bạn. Trang bán trước. Đôi khi bạn phải giới thiệu cho mọi người trước khi bạn bán hàng cho họ. Trang bán trước sẽ kể một câu chuyện được viết dưới dạng một bài báo, nhưng sẽ dài hơn những bài báo thông thường để cung cấp những thông tin nền tảng hoặc kiến thức mà khách hàng tiềm năng có thể cần. Khi đã có được thông tin này, khách sẽ ở trong tâm thế phù hợp để hiểu và chấp nhận lời chào hàng của bạn. Đây là một chiến lược có hiệu quả tuyệt vời đối với những người làm tiếp thị liên kết, bởi vì họ có thể làm tăng mức độ hiểu biết và quan tâm của khách hàng tiềm năng trước khi dẫn khách hàng tiềm năng đến trang bán hàng của người khác. Sàng lọc người đăng ký. Bước tiếp theo là sàng lọc người đăng ký. Hãy nhớ mục tiêu ở đây chỉ đơn giản là làm cho tất cả mọi người cung cấp địa chỉ email cho bạn để đăng ký nhận các thông tin mới từ bạn, hoặc yêu cầu bạn gửi cho họ một món quà mà bạn đã đăng tin là sẽ tặng. Cửa sổ quảng cáo. Có thể chúng rất phiền phức, nhưng những cửa sổ này lại rất có hiệu quả trong việc khiến người xem cung cấp thông tin của họ. Trang quà tặng. Trang quà tặng là cách đơn giản nhất để sàng lọc người đăng ký. Nó được tạo ra nhằm tăng lượng người đăng ký mà không cần sử dụng cửa sổ quảng cáo. Nó đơn thuần chỉ là một trang thu thập thông tin mà mọi người cần phải cung cấp địa chỉ email của mình để có thể tiếp cận thông tin trên trang tiếp theo. Những lựa chọn duy nhất trên trang là đăng ký hoặc thoát. Điều kỳ diệu của một trang quà tặng đó là nó hoàn toàn không có những yếu tố gây phân tâm. Không hề có quảng cáo và không có thanh điều hướng để click vào. Mọi người buộc phải tập trung vào thông điệp quan trọng nhất, thông điệp duy nhất mà bạn muốn chuyển đến họ, và họ phải đưa ra quyết định hoặc cung cấp địa chỉ email hoặc rời đi. Cửa sổ trang quà tặng. Với cửa sổ trang quà tặng, bạn tạo một nút bấm trên trang blog hoặc những trang web khác để khi người truy cập ghé vào những trang này, họ có thể click vào nút này và được dẫn đến khung cửa sổ quảng cáo được thiết kế kiểu trang quà tặng của bạn. Nếu khách cung cấp cho bạn địa chỉ email, họ sẽ được đưa đến trang tiếp theo. Quy trình 2 bước miễn phí SP và tính phí VC. Kiểu trang web được thiết kế dựa trên quy trình 2 bước này, lợi dụng tâm lý người mua và kết hợp các giai đoạn sàng lọc người đăng ký với sàng lọc người mua thành một chu trình. Bước 1. Sàng lọc người đăng ký bằng cách yêu cầu cung cấp thông tin liên hệ. Bước 2. Sàng lọc người mua bằng cách yêu cầu cung cấp thông tin thẻ tín dụng, thường là để thanh toán phí vận chuyển. Đăng ký. Chúng tôi thường sử dụng các webinar miễn phí để thu thập thông tin khách hàng. Khi ai đó đăng ký tham dự các webinar này, hiển nhiên họ phải cung cấp cho bạn địa chỉ email vì bạn sẽ cần gửi họ những thông tin chi tiết về webinar. Nếu đó là webinar được thiết kế để vận hành tự động, họ sẽ chọn ngày họ muốn xem, điền địa chỉ email. Vậy là một người đăng ký mới đã xuất hiện trong danh sách của bạn, và vì họ chủ động đăng ký webinar này, họ sẽ mong nhận được email của bạn. Tài khoản miễn phí. Cho khách hàng đăng ký tài khoản miễn phí là một phương pháp đặc biệt hiệu quả trong kinh doanh phần mềm và những chương trình thành viên. Hãy tạo một trang thành viên hoặc phiên bản dùng thử cho phần mềm của bạn
và tặng cho mọi người. Khi khách hàng tạo tài khoản để trở thành thành viên hoặc để nhận phần mềm, họ được đưa vào danh sách người đăng ký của bạn. Cửa sổ thoát trang. Một cửa sổ thoát trang hiển nhiên là nỗ lực cuối cùng khi khách muốn thoát khỏi trang web. Nó sẽ hỏi khách có chắc chắn muốn thoát khỏi trang mà không đăng ký hay không. Bạn có thể đưa ra một lời chào hàng đặc biệt nếu họ đăng ký trước khi đóng cửa sổ thoát trang. Một khi khách đã rời khỏi trang của bạn, nhiều khả năng họ sẽ không bao giờ quay lại. Vì vậy, bạn có thể làm phiền họ đôi chút với một cửa sổ thoát trang. Đây có thể là cơ hội cuối cùng để giữ họ lại với bạn. Sàng lọc người mua. Khi sàng lọc người mua, hãy nhớ mục tiêu của chúng ta là khiến khách hàng rút thẻ tín dụng ra và trả tiền cho thứ gì đó. Lần mua hàng đầu tiên là lần khó nhất. Vì thế, tốt nhất nó nên là một món hàng có giá trị với giá rất thấp. Sau đó, bạn có thể hướng người mua đi lên thang giá trị ngay khi có thể. Sau đây là những cách sàng lọc khách hàng yêu thích của tôi. Miễn phí SP và tính phí VC. Đây là cách sàng lọc người mua tốt nhất. Bạn có thể thấy điều này trong bí mật 13. Nếu bạn tạo ra một sản phẩm thật tốt và miễn phí nó cho mọi người, đó sẽ là mồi hoàn hảo để mang sản phẩm của bạn đến tay khách hàng. Lời chào hàng miễn phí SP và tính phí VC là công cụ tốt nhất để mang lại giá trị ngay trước mắt cho người mua và khiến họ muốn bước lên thang giá trị. Mẫu dùng thử. Lời chào mời dùng thử với chi phí rất thấp là một cách rất hay để khiến người khác trở thành người mua của bạn. Mẫu dùng thử đơn giản và thông dụng nhất được mời chào với mức giá $1. Vài ngày sau, bạn yêu cầu khách hàng thanh toán đủ giá sản phẩm nếu muốn tiếp tục sử dụng nó. Để nhận được mẫu dùng thử này, khách buộc phải móc thẻ tín dụng ra để chứng minh họ sẵn lòng mua hàng. Cách này hiệu quả nhất với các sản phẩm không cần vận chuyển như phần mềm hoặc các trang thành viên. Lời chào hàng siêu hấp dẫn. Lời chào hàng siêu hấp dẫn là những lời chào mời mua món hàng với giá rất thấp để thu hút khách bước vào cửa hàng. Đó thường là những phần nhỏ được lấy ra từ sản phẩm chủ đạo của bạn. Đó có thể là những món hàng vật chất hoặc những sản phẩm kỹ thuật số, tùy thuộc vào thị trường của bạn. Lời chào hàng tự hoàn vốn. Với lời chào hàng này, giá món hàng thường cao hơn một chút. Thông thường, các lời chào hàng kiểu miễn phí SP và tính phí VC, mẫu dùng thử và lời chào hàng siêu hấp dẫn có thể gây lỗ lúc đầu. Tuy nhiên, việc bán thêm sau đó sẽ giúp bạn thu hồi vốn. Nhưng với một lời chào hàng tự hoàn vốn, mục tiêu là làm sao cho tiền thu được từ sản phẩm đầu vào bù được khoản tiền bỏ ra mua quảng cáo, đến mức mà tiền thu về từ các món hàng bán thêm trở thành lãi dòng. Bán hàng ngay là hình thức chào bán một món hàng có giá cao. Các lời chào hàng kiểu này thường đòi hỏi nhiều công sức hơn để tạo ra sự chuyển đổi. Vì vậy, chúng tôi thường chỉ giới thiệu lựa chọn này cho những người thuộc thị trường ấm hoặc đã đi qua các phễu ban đầu của chúng tôi. Họ cần có sự gắn bó lâu dài hơn các nhân vật thu hút trước khi đầu tư những khoản tiền lớn thế này. Xác định người mua mong muốn nhất thời. Để xác định ai là người mua mong muốn nhất thời tại thời điểm bán hàng, tôi cần chào bán thêm một món hàng ngay sau khi sàng lọc họ bằng một lời chào hàng giá thấp hoặc miễn phí. Dưới đây là những phương pháp yêu thích của tôi. Món nhỏ lẻ. Việc này rất giống với trải nghiệm khi bạn chờ tính tiền ở các siêu thị. Bạn nhìn thấy các thanh kẹo ngọt, kẹo cao su và những thứ nho nhỏ khác và bạn dễ dàng cho thêm chúng vào danh sách mua hàng của mình. Ưu đãi một lần. Sau khi khách hàng đã mua sản phẩm đầu vào của bạn, bạn có thể đưa ra cho họ một lời chào hàng đặc biệt một lần duy nhất. Những ưu đãi một lần tốt nhất là những sản phẩm bổ trợ cho những món hàng được mua trong lần đầu tiên. Bán thấp. Nếu khách từ chối ưu đãi một lần, bạn có thể bán thấp một sản phẩm khác hoặc một kế hoạch thanh toán khác cho lời chào hàng đầu tiên. Đừng bỏ cuộc chỉ vì họ từ chối thanh toán toàn bộ số tiền một lần. Giới thiệu liên kết. Những lời giới thiệu này thường được đưa ra sau khi người mua đã trải qua chuỗi bán thêm, bán thấp của tôi và đến trang cảm ơn trong phiếu bán hàng. Trên trang này, tôi cảm ơn người mua vì đã đặt hàng và sau đó giới thiệu các lời chào hàng của những người khác mà có nhiều khả năng mang lại giá trị cho họ. Bí mật 12. Phễu đầu vào và phễu đầu cuối. Mỗi loại phễu vận hành dựa trên một cơ chế tâm lý riêng và bạn cần có cách tiếp cận cho sản phẩm giá thấp mang tính giới thiệu khác với một gói sản phẩm trị giá cao. Chuỗi nhận thức sản phẩm. Lưu lượng truy cập lạnh thường chỉ nhận thức vấn đề họ đang gặp phải. Họ không biết bạn hay sản phẩm của bạn, vì thế họ cần bắt đầu ở đầu vào của thang giá trị với một phễu cấp độ thấp, ví dụ như phễu miễn phí SP và tính phí VC hoặc lời chào hàng tự hoàn vốn. Những khách hàng tiềm năng này sẽ bắt đầu ấm lên sau khi họ đi qua phễu giao tiếp của bạn, phễu giúp tạo sự gắn kết giữa khách và nhân vật thu hút. Khi đó, bạn có thể bắt đầu giới thiệu những sản phẩm trị giá cao hơn thông qua các phễu chúng tôi sử dụng ở tuyến giữa của thang giá trị. Lưu lượng truy cập nóng đã biết bạn là ai, đã thích và tin tưởng bạn. Họ biết sản phẩm của bạn.
Đây là lúc dẫn họ đến phễu đầu cuối, nơi bạn tập trung vào dịch vụ cao cấp của mình. Bởi vì những lời chào hàng này có giá cao hơn, bạn không thể bán được nhiều chỉ bằng phương pháp online. Bạn cần thay đổi môi trường bán hàng và gọi điện cho khách hàng hoặc mời họ đến một sự kiện trực tiếp. Bí mật 13. Mồi tốt nhất. Thử nghiệm 100 khách. Tôi cho rằng miễn phí là một từ tuyệt vời và tôi hào hứng sử dụng từ này trong công việc kinh doanh của mình. Tôi tự hỏi, bằng cách nào tôi có thể cung cấp thứ gì đó miễn phí? Nếu mọi người trong ngành kinh doanh hoặc trong thị trấn của tôi đều bán sản phẩm giảm giá, nhưng tôi lại miễn phí, bỗng dưng đa số khách hàng sẽ chọn tôi. Vậy thì tôi sẽ thiết kế lời chào hàng của mình như thế nào để cung cấp thứ gì đó miễn phí? Tôi bắt đầu thử nghiệm nhiều phương án khác nhau để tìm ra phương án cho kết quả phản hồi cao nhất. Cuối cùng, tôi đi đến thử nghiệm cung cấp sản phẩm miễn phí. Tôi gọi đó là thử nghiệm 100 khách. Tôi đã tiến hành thử nghiệm này nhiều lần trong những môi trường khác nhau, với những đối tượng mục tiêu khác nhau và những sản phẩm khác nhau. Và kết quả khá ổn định trong hầu hết các thử nghiệm do chúng tôi thực hiện. Các món nhỏ lẻ trên mẫu đặt hàng miễn phí SP và tính phí VC. Sau nhiều thử nghiệm ban đầu, chúng tôi đã thử nghiệm khái niệm miễn phí SP và tính phí VC trên các sản phẩm $37. Điều chúng tôi phát hiện thật đơn giản, nhưng nó đã trở thành một trong những bí quyết lớn nhất nhằm tăng doanh thu đầu vào mà không cần nhiều nỗ lực. Điều đó nghĩa là bằng một lời chào hàng miễn phí SP và tính phí VC, chúng tôi ngay lập tức có được lượng khách hàng tăng gấp 3 lần, và bằng cách thêm một món nhỏ lẻ trị giá $37 vào mỗi đặt hàng, cứ 1 trong 3 khách hàng lại mua thêm sản phẩm đầu vào giá cao hơn này. Thủ thuật mới này đã mang lại cho chúng tôi doanh thu đúng bằng doanh thu đầu vào, nhưng nó mang về lượng khách hàng gấp 3 lần số lượng khách hàng mua thêm sản phẩm giá $197. Mồi này hoạt động thế nào nếu bạn là một tác giả, huấn luyện viên hoặc nhà tư vấn? Hãy nghĩ đến kết quả tuyệt vời bạn có thể mang đến cho khách hàng của mình, điều gì đó thực sự giải quyết vấn đề lớn nhất của họ, và đưa thông tin đó dưới dạng một quyển sách, CD hoặc DVD. Có thể bạn cảm thấy chần chừ hoặc không muốn thực hiện lời khuyên này. Hãy tin tôi, hãy cho đi miễn phí và bạn sẽ gặt hái được nhiều lợi ích ở phễu đầu cuối. Doanh nghiệp thương mại điện tử. Hãy điều chỉnh khái niệm này cho phù hợp với lĩnh vực kinh doanh của bạn. Ví dụ, nếu bạn bán sản phẩm như lồng chim, bạn có thể tặng một CD với tựa đề Phương pháp dạy vẹt nói, hoặc nếu bạn bán đồ vest may đo, bạn có thể tặng măng xét, và xem việc tặng quà này sẽ đem lại hiệu quả như thế nào. Nhà phân phối theo mạng. Với mảng này, bạn có thể tạo CD hoặc DVD hướng dẫn cách tìm kiếm thông tin những người quan tâm hoặc cách thuyết phục họ làm đại lý phân phối. Sau đó, bạn có thể sử dụng mồi này để thu hút những người đã quan tâm đến tiếp thị mạng lưới và những người bạn thấy là họ có tiềm năng trở thành đại lý phân phối tuyệt vời cho đội ngũ của bạn. Người tiếp thị liên kết. Tạo CD hoặc DVD bằng những kiến thức bạn có, rồi cho đi để xây dựng một danh sách khách hàng tiềm năng cho riêng mình, rồi chào bán những sản phẩm của người khác ở phễu đầu cuối. Bạn có thể phỏng vấn ai đó có nhiều kiến thức hơn về lĩnh vực bạn đang hoạt động, rồi sau đó đưa ra lời chào hàng miễn phí SP và tính phí VC. Chủ doanh nghiệp offline. Hãy nghĩ đến doanh nghiệp của bạn và những vấn đề bạn đã giải quyết được. Hãy tìm xem đâu là vấn đề lớn nhất khách hàng tiềm năng gặp phải và chia sẻ giải pháp độc nhất của bạn. Hãy ghi giải pháp đó vào một CD hoặc DVD và cho đi với một lời chào hàng miễn phí SP và tính phí VC. Phần 4. Phễu và kịch bản. Các phễu đầu vào. Phễu 1. Quy trình 2 bước miễn phí sản phẩm và tính phí vận chuyển. Phễu 2 bước này hoạt động rất hiệu quả với những lời chào hàng miễn phí sản phẩm và tính phí vận chuyển như chúng ta đã thảo luận ở chương trước. Trang đầu tiên thường có một video sử dụng kịch bản: ai, cái gì, tại sao, như thế nào. Tôi thường sử dụng kịch bản này với phễu bán hàng 2 bước. Những lời chào hàng giá thấp như lời chào hàng miễn phí sản phẩm và tính phí vận chuyển thường không đòi hỏi bạn phải viết những thư bán hàng dài, phức tạp. Bạn chỉ cần nhắm vào những ý thuyết phục chính và tạo sự tin cậy càng nhanh càng tốt. Tức là chỉ cần tạo một video ngắn, trả lời 4 câu hỏi này và có thể bổ sung phiên bản văn bản trên trang này. Kịch bản chào bán ưu đãi một lần. Bạn chỉ đưa ra lời chào hàng đặc biệt này với những ai vừa mua một sản phẩm từ bạn. Chúng tôi sử dụng kịch bản này cho tất cả những lời chào hàng của chúng tôi. Vì vậy cần lưu ý rằng bạn có thể và nên sử dụng kịch bản này cho mọi tình huống bán thêm. Lúc này, một trong những điều then chốt bạn cần hiểu trước khi sử dụng kịch bản này là cách xây dựng ưu đãi một lần. Để có được sự đồng ý lần 2 thì 80% là nhờ cấu trúc lời chào hàng và 20% là nhờ kịch bản. Vì vậy, sau đây là một số hướng dẫn để đảm bảo bạn cấu trúc lời chào hàng đúng cách. Quy tắc 1. Không bán nhiều hơn cho cùng một sản phẩm. Quy tắc 2. Không bán một sản phẩm ngẫu nhiên. Điều tồi tệ nhất sau bán nhiều thứ hơn là một thứ là bán một sản phẩm ngẫu nhiên không liên quan.
tôi gặp điều này thường xuyên. Nhưng nếu không có mối liên quan hợp lý giữa sản phẩm đầu vào và các sản phẩm bán thêm, bạn sẽ gây hại đến tỷ lệ chuyển đổi. Đúng hơn, bạn nên cấu trúc các lời chào hàng bán thêm theo một trong 3 cách sau. Cấu trúc mẫu 1, sản phẩm tiếp theo. Đây là cách bán thêm yêu thích của tôi. Sản phẩm đầu vào là những bí quyết giúp tăng tỷ lệ chuyển đổi cho những khách hàng đang rất muốn bán hàng qua Internet. Vậy thì 2 sản phẩm bán thêm sau đó cần liên quan đến lưu lượng truy cập và việc bán hàng. Cấu trúc mẫu 2, thực hiện nhanh hơn. Nếu bạn có một phương pháp, một công cụ, kỹ thuật hoặc một chương trình phần mềm bổ sung cho lời chào hàng thứ nhất và giúp khách hàng đạt được kết quả nhanh hơn, thì sản phẩm bán thêm, thực hiện nhanh hơn là lời chào hàng thích hợp. Một điểm quan trọng cần ghi nhớ là không nói rằng chương trình ban đầu không hiệu quả khi không có sản phẩm bán thêm này. Cấu trúc mẫu 3, cần sự giúp đỡ. Kiểu bán thêm này sẽ thúc đẩy mọi người tiến xa hơn trên thang giá trị để đến với những lời chào hàng giá trị cao. Đó là một cách để giúp khách hàng tiếp cận được những sự hiểu biết chuyên sâu hơn nữa từ bạn. Tại đây, chúng ta đang hỏi khách hàng xem họ có muốn được sự giúp đỡ với sản phẩm đầu vào họ đã mua không. Xác định quyết định mua hàng. Quan trọng là không để khách hàng cảm thấy hối tiếc vì đã mua sản phẩm bằng cách xác nhận lại quyết định mua hàng của họ. Ngoài ra, cũng nên đảm bảo rằng bạn giữ mạch bán hàng mở ở giai đoạn này. Phễu 2, lời chào hàng tự hoàn vốn. Mục tiêu chính là để sản phẩm đầu vào này sẽ mang lại doanh thu đủ để bù đắp chi phí mua lưu lượng truy cập cho nó, và tốt hơn là doanh thu đạt được vượt qua điểm hòa vốn. Đó là lý do tại sao chúng ta gọi nó là lời chào hàng tự hoàn vốn. Bởi vì nếu biết cấu trúc tốt, chúng ta sẽ không phải tự chịu chi phí mua lưu lượng truy cập, mà chúng ta còn có thể bán thêm để có lợi nhuận dòng. Kịch bản ngôi sao, câu chuyện và giải pháp. Tôi không sáng tạo ra cấu trúc kịch bản này. Tôi nghĩ đây là một cấu trúc rất hiệu quả, nhưng tôi đã mất gần 10 năm để tìm ra cách diễn đạt từng phần trong kịch bản này. Sau khi tìm ra cách dẫn một khách hàng tiềm năng đi qua từng phần, tôi đã có thể xây dựng một khung sườn để những công ty của tôi cũng như hàng trăm công ty của khách hàng chúng tôi dùng đi dùng lại. Phần 1, ngôi sao. 1. Phá bỏ lối suy nghĩ cũ. Bạn phải tạo ra một cái gì đó để khiến khách hàng tiềm năng nhìn vào. Điều quan trọng là bạn cần thu hút sự chú ý của họ, kéo họ ra khỏi môi trường hiện tại, khỏi hoạt động họ đang làm và khiến họ chú ý đến bài bán hàng của bạn. Việc này không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng phương pháp phá bỏ lối suy nghĩ cũ sẽ giúp bạn. 2. Những câu hỏi về khao khát thầm kín. Thông qua một chuỗi câu hỏi, bạn sẽ khiến khách hàng tiềm năng phải nghĩ đến những điều họ mong muốn nhất. Những câu hỏi này sẽ hướng tâm trí của họ đến chủ đề bạn muốn thảo luận, và kết quả là họ sẽ muốn đạt được ước muốn của mình. 3. Gợi lại những thất bại đã qua. Nếu khách hàng tiềm năng dành thời gian đọc thư bán hàng của bạn, thì rất có khả năng đây không phải là lần đầu tiên họ nghĩ đến chuyện giải quyết vấn đề. Nếu đã có được kết quả mong muốn, họ sẽ không vào Google tìm kiếm, cũng không click vào mẫu quảng cáo sản phẩm của bạn, đúng không nào? Vậy là bạn đã biết họ có thể đã từng cố gắng để đạt được kết quả nhưng thất bại. Phần này của bức thư bán hàng sẽ kích động sự thất bại đó trong não họ. 4. Hứa hẹn quan trọng, một điểm nổi bật. Tại đây, bạn sẽ đưa ra lời hứa hẹn quan trọng, một điểm nổi bật mà bạn sẽ tập trung nói đến trong suốt phần còn lại của thư bán hàng. 5. Giới thiệu ngôi sao. Ngay sau khi đưa ra lời hứa hẹn quan trọng, bạn sẽ phải giới thiệu ngôi sao của câu chuyện. Ngôi sao chính là nhân vật thu hút. Tôi thường xây dựng kiểu bản sắc anh hùng bất đắc dĩ cho nhân vật thu hút của mình. Nhưng hãy nhớ rằng, bạn có thể sử dụng những kiểu bản sắc khác là nhà lãnh đạo, nhà thám hiểm, phỏng vấn viên hay một kiểu bản sắc nào đó do bạn tự nghĩ ra mà sẽ đem lại hiệu quả cho sản phẩm của bạn và thị trường của bạn. Phần 2, câu chuyện. Giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ 2 của thư bán hàng, câu chuyện và nhân vật thu hút của bạn. 6. Tạo sự kịch tính. Mỗi khi kể chuyện, bạn sẽ phải bắt đầu từ một điểm kịch tính. Đừng mở đầu kiểu như: tôi thức dậy và ăn món trứng trong bữa sáng, sau đó tôi bận đồ và đi làm, vân vân. Hãy bắt đầu kiểu như: khẩu súng chĩa vào mặt tôi nhìn chằm chằm vào nòng súng đen ngòm, tôi còn nhìn thấy cả viên đạn trong ổ đạn, tôi nghe cả tiếng tim mình đang đập thình thịch và mồ hôi chảy đầm đìa xuống khuôn mặt tôi. 7. Câu chuyện nền. Tiếp theo, bạn sẽ muốn bổ sung câu chuyện nền dẫn đến điểm kịch tính. Bạn hay nhân vật thu hút của bạn đã rơi vào điểm kịch tính như thế nào? Điều quan trọng là nhân vật chính cuối cùng đã đâm đầu vào tường và hoàn toàn bế tắc. Đây cũng là tình cảnh mà khách hàng tiềm năng đang rơi vào. Họ có lẽ đã tìm cách kiếm tiền trên mạng, hoặc giảm cân, hoặc bất cứ kết quả nào mà bạn hứa hẹn, nhưng dường như họ không thể đạt được kết quả mà họ mong muốn. Điều đó khiến họ cảm thấy rất thất vọng. 8. Xác định vấn đề. Giờ đã đến lúc tiết lộ vấn đề. Hãy để khách hàng tiềm năng biết tại sao nhân vật thu hút lại rơi vào bế tắc. Nói tóm lại,
Vấn đề của nhân vật thu hút càng gần với vấn đề của khách hàng tiềm năng bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu. 9. Sự thức tỉnh hay tuyên ngôn giải phóng. Một khi nhân vật thu hút đã nhận ra vấn đề, thường thì trước đó không lâu họ đã có được sự thức tỉnh hoặc đã quyết định phải thay đổi hành vi và suy nghĩ của mình. 10. Con đường tìm ra giải pháp cuối cùng. Dẫn khách hàng tiềm năng đi theo hành trình của bạn, kể lại một số cách mà bạn hay nhân vật thu hút của bạn đã thử trước khi tìm ra cách dẫn đến thành công. 11. Dấu hiệu thành công đầu tiên. Hãy để các khách hàng tiềm năng nhìn thấy bạn bắt đầu thành công. Một vài người trong số họ có lẽ đang trải nghiệm cảm giác đó ngay lúc này. Có thể họ đang gặt hái được những thành công ban đầu. Bạn phải cho họ thấy rằng bạn đã từng trải qua bước này để có được thành công sau cùng, để họ có niềm tin rằng họ cũng có thể làm được như bạn. 12. Điều bị che giấu. Cho họ biết rằng bạn đã nhận ra một số lá bài đã bị giấu khỏi tầm mắt của bạn ngay từ lúc đầu. Có lẽ khách hàng tiềm năng cũng tin rằng một số lá bài đang bị che giấu khỏi tầm mắt họ. Bởi vì họ tin vào điều này, bạn cần chỉ ra cho họ thấy nỗi sợ này thông qua câu chuyện của nhân vật thu hút. 13. Lời nói dối lớn. Giải thích với họ việc họ chưa thành công không phải lỗi do họ. 14. Kẻ thù chung. Đây là ai hoặc cái gì đó bạn đưa ra để quy tội tạo ra lời nói dối nguy hại, khiến nhân vật thu hút bị kìm chân và không thành công. 15. Sự phát triển nhanh chóng. Bây giờ chỉ cho họ thấy nhân vật thu hút đã tiến bộ nhanh như thế nào khi nhận ra sự thật. 16. Câu chuyện đối chứng. Nhấn mạnh những câu chuyện thành công tương tự như câu chuyện của bạn hay câu chuyện của nhân vật thu hút của bạn. 17. Những lợi ích tiềm ẩn. Giải thích những lợi ích mà bạn không mong đợi nhưng lại nhận được từ sản phẩm, sự phát hiện mà bạn đã kể trên đây. Phần 3. Giải pháp. 18. Lời giới thiệu trang trọng, giới thiệu sản phẩm. 19. Nỗi đau và giá cả. Kể cho họ nghe quá trình bạn đã phải trải qua để tạo ra sản phẩm. 20. Tiết kiệm công sức. Sản phẩm này tiết kiệm cho bạn bao nhiêu công sức? 21. Tốc độ. Sản phẩm này tiết kiệm cho bạn bao nhiêu thời gian? 22. Lợi ích kiểu nhiều vậy. Giải thích tại sao họ cần sản phẩm này bằng cách viết ra 3 hoặc 4 lợi ích theo sau từ nhiều vậy. 23. Bằng chứng xã hội. Đó là những lời chứng thực từ những người đã sử dụng sản phẩm của bạn. Hãy để khách hàng tiềm năng biết được cảm nhận của những người khác về sản phẩm của bạn. 24. Đưa ra đề nghị. Giải thích những gì mà người mua sẽ có được. 25. Xây dựng giá trị. Thêm các tính năng phụ và những quà tặng kèm, nhưng cần lưu ý là chúng cần phải bổ trợ cho một điểm nổi bật, trọng tâm của toàn bộ nội dung thư bán hàng của bạn. 26. Đưa ra giá ảo. Nói với khách sản phẩm này sẽ đáng giá bao nhiêu nếu họ trả tiền cho từng món riêng biệt. Tổng số tiền nếu thanh toán từng món riêng biệt như vậy nên là một con số cao hơn nhiều so với mức giá thực của sản phẩm. Nhưng bạn cần chắc chắn rằng giá trị sản phẩm tương xứng với mức giá bạn nêu ra. Hãy làm ăn có đạo đức. Hãy giải thích tại sao mức giá cao là hợp lý và rằng bạn dựa trên giá trị của sản phẩm để đưa ra mức giá đó. 27. Chốt bằng cảm xúc. Dùng cách diễn đạt nếu toàn bộ để tăng thêm sức mạnh cho lời chào hàng và khiến người mua đồng tình với mức giá ảo mà bạn nêu ra trước đó. Dùng cả cách diễn đạt hướng tới sự vui sướng và thoát khỏi đau khổ nữa. 28. Đưa ra giá thực. Giờ hãy nói với khách của bạn số tiền họ thực sự phải chi trả. Mức giá này nên thấp hơn nhiều so với mức giá ảo bạn đã nêu ra lúc trước. 29. Bảo đảm. Làm cho khách hàng tiềm năng cảm thấy an tâm khi mua hàng từ bạn. Hãy dùng một cái tên thật kêu để đặt cho sự bảo đảm của bạn muốn dành cho khách. 30. Tạo sự khan hiếm, nỗi sợ phút chót. Cho khách một lý do chính đáng để mua hàng ngay bây giờ. 31. Sự tiến bộ trong tương lai. Giúp khách nhìn thấy được cuộc sống của họ sẽ trở nên tuyệt vời như thế nào sau khi họ mua sản phẩm của bạn. 32. Kêu gọi hành động. Nói với khách họ cần làm gì khi muốn mua hàng, đồng thời nói với họ điều gì sẽ xảy ra tiếp theo sau đó. 33. Bán kiểu thúc giục. Khiến cho khách hàng cảm thấy rằng họ có thể bị bỏ lại phía sau nếu họ không hành động nhanh. 34. Bán kiểu cảnh báo, báo trước. Giải thích với khách là họ cần ra quyết định. Dẫu với bạn, việc họ đặt hàng hay không cũng không quan trọng lắm. 35. Kết thúc bằng một lời nhắc. Đây là bản tóm tắt cho những người đọc lướt, nhưng đồng thời nó sẽ nhắc lại với tất cả khách hàng tiềm năng về lời chào hàng của bạn. Phễu 3. Phễu liên tục. Phễu này vốn dĩ rất đơn giản. Một khi khách đã đi qua phễu 2 bước hoặc phễu chào hàng tự hoàn vốn và chuỗi email ban đầu, tôi sẽ gửi cho họ một chuỗi email ngắn để quảng cáo phễu liên tục của tôi. Một khi họ đã đi vào phễu này, họ sẽ thanh toán tiền trên cơ sở định kỳ. Thông thường,
định kỳ sẽ là hàng tháng, nhưng cũng có thể là hàng tuần hoặc hàng năm. Các phễu ở tuyến giữa của thang giá trị. Phễu 4. Webinar hoàn hảo. Ở cấp độ cơ bản nhất, webinar thực chất chỉ là bài thuyết trình PowerPoint mà bạn phát trực tiếp hoặc thu âm và phát qua Internet. Nó cho phép bạn đưa ra bài thuyết trình bán hàng của mình đến với bất kỳ ai ở bất kỳ ngõ ngách nào trên thế giới. Phễu webinar bán hàng. Phễu dành cho webinar bán hàng rất đơn giản. Bạn dẫn lưu lượng truy cập đến trang đăng ký, nơi có video hoặc bài bán hàng để thuyết phục khách hàng đăng ký tham dự webinar. Thông thường, tôi sử dụng kịch bản ai, cái gì, tại sao, như thế nào trên những trang đăng ký webinar của mình. Sau khi xem video hoặc đọc bài bán hàng, những ai quan tâm sẽ điền tên và email để đăng ký tham dự. Sau đó, bạn dẫn họ qua trang xác nhận, nơi họ sẽ được nhắc về ngày giờ diễn ra webinar và những chỉ dẫn khác. Suy cho cùng, càng nhiều người nghe được bài bán hàng của bạn, bạn càng có nhiều cơ hội bán sản phẩm của mình. Phễu webinar tự động hóa. Thông thường, tôi làm webinar trực tiếp một lần và sau đó tôi thu lại nội dung của webinar này và xây dựng một phễu webinar tự động hóa để tôi có thể tiếp tục dẫn lưu lượng truy cập đến website đó trong những ngày sau. Thật tuyệt vì bạn có thể tiếp tục bán hàng 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần ở mọi quốc gia trên thế giới. Về cơ bản, webinar tự động này cũng là một webinar bán hàng thông thường. Chúng tôi cung cấp nội dung và bán thứ gì đó vào cuối phần trình bày. Đội ngũ của tôi cẩn thận theo dõi khi nào một người tham dự rời khỏi trang và sau đó chúng tôi gửi cho họ những chuỗi email khác nhau tùy thuộc vào thời lượng họ xem webinar. Những người xem toàn bộ nội dung webinar sẽ nhận được một chuỗi email khác. Những người chưa xem hết webinar sẽ nhận được một chuỗi email với nội dung khuyến khích họ quay trở lại và xem tiếp cho xong hoặc khuyến khích họ đặt hàng. Những người chưa hề xem webinar sẽ nhận được một chuỗi email khuyến khích họ xem lại webinar đó. Một khi người tham dự webinar đã đặt hàng, chuỗi email sẽ tự động ngừng gửi. Kịch bản webinar hoàn hảo. Một webinar điển hình được chia làm 3 phần: phần giới thiệu, phần nội dung và phần chốt. Phần giới thiệu, phần này nên kéo dài khoảng 5 phút. Trong phần này, bạn sẽ giới thiệu về chính bạn, chủ đề của bạn và mức độ uy tín của bạn. Phần nội dung, đây chính là phần cốt lõi của webinar. Phần này nên kéo dài khoảng 50 đến 60 phút và nó nên truyền tải những nội dung mà bạn đã hứa hẹn trên trang đăng ký. Tôi thích tập trung vào một ý chính và sau đó tiết lộ 3 bí mật liên quan đến một điểm nổi bật đó. Vì vậy, đúng là tôi đang truyền tải 3 điều, nhưng cả 3 điều đều liên hệ đến ý chính mà tôi đang truyền tải. Phễu 5. Webinar phễu vô hình. Cách tiếp theo chúng tôi bán hàng trong tuyến giữa của thang giá trị là thông qua một khái niệm chúng tôi gọi là phễu vô hình. Phễu vô hình là một webinar cao cấp mà mọi người sẽ trả tiền sau khi webinar kết thúc, nếu và chỉ nếu họ thích những nội dung được truyền dạy. Chúng tôi dẫn lưu lượng truy cập tới một website có chứa kịch bản viên đạn ma thuật để thuyết phục mọi người đăng ký webinar kiểu phễu vô hình này. Để đăng ký, những người tham gia phải cung cấp thông tin thẻ tín dụng, nhưng ngay lúc đó họ không bị trừ tiền. Họ sẽ xem một webinar với thời lượng là 3 hoặc 4 tiếng, cung cấp những nội dung thú vị và giá trị cao. Thế rồi sau khi webinar kết thúc, nếu họ đồng ý rằng webinar này có giá trị đúng như mức giá được đưa ra trước đó, họ không cần làm gì thêm và bạn sẽ trừ tiền trong thẻ của họ vào ngày hôm sau. Nếu họ không nghĩ rằng webinar này đáng giá, họ phải gửi cho bạn một email trước một thời hạn cụ thể để bạn không trừ tiền trong thẻ của họ. Cách làm này cho phép mọi người dùng thử trước khi mua và đồng thời cho bạn cơ hội để trình bày những nội dung tốt nhất của bạn trước. Kịch bản viên đạn ma thuật. Viên đạn ma thuật thực ra là điểm nổi bật mà bạn hứa hẹn với những người tham dự rằng họ sẽ nhận được từ webinar trong khoảng thời gian xác định, nếu không họ không phải trả tiền. Với video bán hàng, kịch bản này chỉ nên kéo dài khoảng 2 đến 3 phút, không nên quá dài. Nội dung của webinar phễu vô hình. Sau khi thuyết phục được mọi người đăng ký webinar của mình, bạn vẫn còn một số việc phải làm. Quan trọng là bạn phải cấu trúc webinar đúng cách, sao cho tất cả mọi người tham dự đều cảm thấy chương trình này thực sự đáng giá. Bạn sẽ muốn mỗi người tham dự đều cảm thấy vui vẻ hơn vào thời điểm cuối chương trình. Bạn cũng muốn tận dụng bầu không khí vui vẻ đó để nhẹ nhàng thuyết phục họ đăng ký gói tư vấn hoặc huấn luyện cao cấp của bạn. Hãy nhớ rằng webinar này sẽ kéo dài 3 hoặc 4 tiếng. Vì vậy, có thể bạn cần cung cấp nhiều nội dung. Đừng giữ lại điều gì cả. Hãy mang đến cho người xem những thông tin giá trị nhất. Nói với họ mọi điều họ muốn biết. Trả lời mọi câu hỏi họ nêu ra. Hãy tin tôi, 4 tiếng sẽ trôi qua nhanh hơn bạn nghĩ. Phễu 6. Công bố sản phẩm. Về cơ bản, bạn chia bài thuyết trình bán hàng của mình thành 4 video. Video nào cũng phải đem lại giá trị, vừa cung cấp kiến thức cho khách hàng tiềm năng, vừa bán sản phẩm cho họ. Phễu này đem lại hiệu quả cao nhất với lưu lượng truy cập ấm và nóng. Vì vậy,
Thông thường bạn sẽ gửi đường link của những video này đến danh sách email của bạn hoặc danh sách email của những đối tác tiếp thị liên kết. Phễu công bố sản phẩm được chia thành 4 video. Video 1 được gọi là Ôi chao và làm thế nào? Trong video này, bạn sẽ khiến người xem phải trầm trồ với một ý tưởng lớn và sau đó bạn chỉ cho họ thấy làm thế nào bạn và những người khác vận dụng được ý tưởng này. Video 2 được gọi là Đào tạo chuyển hóa. Trong video này, bạn thực sự để họ theo dõi cách thức của bạn trong lúc bạn đang cùng họ đi qua cả quá trình. Video 3 được gọi là Kinh nghiệm sở hữu. Trong video này, bạn sẽ chỉ cho họ thấy rằng cuộc sống của họ sẽ chuyển hóa như thế nào sau khi họ có được những thông tin này. Video 4 được gọi là chào hàng. Trong video này, bạn sẽ tiết lộ sản phẩm, dịch vụ của bạn đang chào bán, mức giá và cách thức mua hàng. Phễu đầu cuối. Phễu 7. Phễu 3 bước dành cho sản phẩm cao cấp. Phễu này là một quy trình rất đơn giản để sàng lọc và định hướng tâm thức cho những khách hàng tiềm năng có khả năng tham gia chương trình tư vấn hoặc huấn luyện cao cấp. Hãy để tôi cho bạn biết phễu này hoạt động ra sao nhé. Bước 1. Bạn cần tạo ra một trang web đơn giản để chia sẻ một video có nội dung là những kết quả khách hàng của bạn gặt hái được khi họ được bạn huấn luyện. Sau khi xem video này, khách hàng tiềm năng click vào nút đăng ký ngay và sau đó họ được yêu cầu điền vào một mẫu đơn được thiết kế sẵn để kiểm tra trước xem họ có phải là những khách hàng tiềm năng chất lượng hay không. Bước 2. Các khách hàng tiềm năng điền đầy đủ thông tin vào đơn đăng ký. Bạn phải yêu cầu họ làm vậy vì 2 mục đích. Thứ nhất, việc này giúp các nhân viên kinh doanh của bạn biết lĩnh vực kinh doanh của một khách hàng, tình hình kinh doanh hiện tại của họ và những mục tiêu kinh doanh của họ trong tương lai. Thứ hai, quan trọng hơn, việc này giúp định hướng tâm thức khách hàng tiềm năng bằng cách yêu cầu họ thuyết phục lại bạn vì sao bạn nên nhận huấn luyện họ. Sau khi họ hoàn thành đơn đăng ký, chúng tôi dẫn họ đến trang bài tập. Bước 3. Những người đã đăng ký sẽ làm theo những hướng dẫn trên trang bài tập và đồng thời họ sẽ thấy càng gắn kết vững chắc hơn với nhân vật thu hút. Kịch bản bán sản phẩm, dịch vụ cao cấp qua điện thoại khá dài và phức tạp. Việc bán những sản phẩm cao cấp sẽ tốn thời gian và chất xám hơn so với việc bán những sản phẩm thông thường. Bán chúng qua điện thoại cũng tương đối hiệu quả. Một hội thảo trực tiếp cũng sẽ đem lại hiệu quả. Hầu hết khách hàng tiềm năng sẽ không nhanh chóng rút thẻ tín dụng ra và chi trả 25.000 đô la nếu chỉ xem mỗi một video bán hàng. Tạo sự đột phá. Ngay bây giờ, có lẽ bạn cảm thấy hơi quá tải. Tôi không nghĩ rằng đây là quyển sách nhẹ ký. Bạn vừa kết thúc một khóa học chuyên sâu về chiến lược tiếp thị qua Internet và bạn cảm thấy tự hào vì điều đó. Quá tuyệt đúng không nào? Công cụ quan trọng nhất của bạn là những giản đồ tôi đưa ra trong mỗi chương. Hãy để cho toàn bộ thông tin bạn vừa nhận được lắng xuống trong 1-2 ngày. Sau đó hãy lật lại những hình vẽ và xem bạn nhớ được bao nhiêu phần nội dung mỗi chương. Tôi nghĩ bạn sẽ ngạc nhiên về chính mình đấy. Và nếu có quên một khái niệm nào đó, bạn luôn có thể tìm đọc lại khái niệm đó cũng như những nội dung khác mà bạn muốn ghi nhớ trong sách. Quyển sách này là một cẩm nang. Đừng chỉ đọc nó một lần rồi lại tiếp tục kinh doanh như thường lệ. Hãy giữ nó bên mình và tham khảo thường xuyên. Một khi vài phễu đầu tiên đã hoạt động hiệu quả, bạn rất nên dành ra 1 hay 2 tuần để áp dụng tiếp một trong những bí quyết đã học được ở đây. Sau đó, bạn chuyển sang áp dụng các bí quyết còn lại. Khi đã áp dụng qua tất cả những điều trong sách, hãy quay trở lại và thực hiện toàn bộ một lần nữa. Hãy tiếp tục hoàn thiện không ngừng để tạo sự đột phá cho công việc kinh doanh của bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hãy ủng hộ sách tóm tắt ở đường link mô tả phía dưới video. Sách tóm tắt rất mong nhận được ý kiến đóng góp của các bạn để những video tiếp theo ngày càng hay hơn, bổ ích hơn. Hẹn gặp lại trong những cuốn sách tiếp theo.